I'm loving you so. The way I used to love you, no, I don't wanna know, no. Who's taking you home, I'm loving you so. The way I Hi, good morning. Xin chào to those from Vietnam. My name is Rose Sitanuan. I'm going to be the moderator for today's session. We are going to have about 2 hours and 10 minutes together with APC on the topic of plasma as functional tool for swine health. We are going to have a very good speaker from APC. Due to today, the session will include our friends from Vietnam as well. We are going to have the translation in Vietnam by Mr. Tree. So right now, I will start by introducing the program. The first will be welcome by Mr. Ramesh to brief about the introduction of APC, and followed by the topic by Dr. Yanbin Shen on the Dietary SDPP reduced clinical symptoms, virus load, and transmission rate during African swine fever virus infection in pigs, and followed by application of spray dry plasma proteins to enhance piglet health and performance by Dr. Megan Edwards. All the session will be translated into Vietnamese language. Now I would like to pass the stage to Mr. Ramesh to introduce APC. Hi, good morning. Thank you, Ms. Rose. Hello. Are you able to see my? Are you able to see my screen? Okay, Ramesh, you stop for me to translate a little bit. Sure. Kính thưa tất cả quý vị, thì chào mừng quý vị đến với cái hội thảo của công ty APC hôm nay. Thì trong hội thảo hôm nay chúng tôi sẽ có 3 cái bài trình bày về giới thiệu công ty APC, cũng như là nói về cái vai trò của cái bột huyết tương sấy phun trên các cái loại động vật nuôi. Đặc biệt chủ đề hôm nay sẽ tập trung nói về cái vai trò của bột huyết tương sấy phun trên heo, trên sức khỏe heo, cũng như là về các cái chỉ tiêu về thành tích. Thì mở đầu cho cái chương trình hôm nay thì chúng tôi muốn giới thiệu ông Ramesh là giám đốc kinh doanh khu vực châu Á Thái Bình Dương của công ty APC, sẽ có cái giới thiệu về công ty. Go ahead, Ramesh. Yeah, thank you, Dr. Tree. It's an honor to have you as our interpreter. You have a lot of experience in the Vietnam industry. I would like to give a brief overview about APC and who as a company we are. We have been operating in Vietnam for a long time. APC
is part of the Lauritzen Group. We call it the LGI Group. It's a privately held company formed in 1975. So it's nearly 5 decades that the company has been in existence. The headquarters of the company is in Ankeny in the Iowa State in US. Globally, we have 60 production facilities and over 2,400 employees. Như vậy là cái tập đoàn Lauritzen của chúng tôi là một cái tập đoàn tư nhân được thành lập năm 1975 và cái trụ sở chính là được tọa lạc tại cái khu vực là Ankeny, tiểu bang Iowa của Hoa Kỳ. Và hiện nay thì chúng tôi có trên 60 cơ sở sản xuất trên toàn cầu với số lượng nhân viên là trên 2.400. The core competency of the company is in value-added protein technology. We are in the business of extraction and fractionation of proteins from complex biological fluids and large-scale separation, and we have global production base for that. Và như vậy là cái tập đoàn chúng tôi tập trung vào cái việc sản xuất các cái nguồn protein có giá trị gia tăng cao phục vụ cho con người cũng như là các cái loài vật nuôi. Thì cái điều làm cho chúng tôi trở nên độc đáo đó là gì? Chúng tôi có những cái sản phẩm ly trích cũng như là tinh chất protein từ các cái dung dịch sinh học phức tạp, ví dụ như là huyết chẳng hạn, hoặc là kỹ thuật phân tách các cái thành phần có hoạt tính sinh học ở quy mô lớn, cũng như là chúng tôi sản xuất nguồn protein và chất béo giá trị gia tăng quy mô bán buôn trên toàn cầu. The Lauritzen Group has 7 companies under its umbrella, and APC is the largest company. But all companies the focus on food ingredients or on feed ingredients and on pharmaceutical products. Như vậy là trong cái tập đoàn Lauritzen của chúng tôi có 7 công ty thành viên như quý vị thấy trên màn hình. Trong đó có công ty APC là chúng tôi sản xuất nguyên liệu thức ăn, và các công ty khác thì cũng sản xuất các nguyên liệu thức ăn cũng như là các cái thực phẩm, các cái loại thuốc có hoạt chất sinh học vân vân để phục vụ cho cái nhu cầu thực phẩm, phục vụ cho nhu cầu dược cho con người cũng như là các cái loài vật nuôi. To talk a few things about APC. APC was established in 1981, and we are the largest manufacturer of spray-dried plasma in the world now. And we have we cater to different species, as you could see, in swine, in poultry, to the pet food, to ruminants like cows, and to the beef, and for the aquaculture, and also for the agronomic crops. Bây giờ tôi tập trung nói về các công ty APC của chúng tôi. Thì là một cái thành viên của tập đoàn Lauritzen, thì chúng tôi được thành lập năm 1981 và hiện nay thì cái trụ sở chính của chúng tôi cũng tọa lạc tại tiểu bang Iowa của Hoa Kỳ. Và công ty chúng tôi là một công ty sản xuất cái protein chức năng là bột huyết tương sấy phun lớn nhất trên thế giới. Vì vậy chúng tôi có cái mạng lưới kinh doanh cũng như là marketing trải rộng trên toàn cầu, phục vụ cho ngành chăn nuôi và cái ngành kinh doanh nông nghiệp nói chung. The cornerstone of our success has been our commitment and investment in research and development. So this is our R&D facility in the US. We also have an R&D facility in Spain, in Europe. So where we do the advanced research and some of the pilot studies before the product is launched into the market. Thì để mà tạo được các sản phẩm có chất lượng cao mà mang tính độc đáo thì chúng tôi luôn luôn có những cam kết về những nghiên cứu mới và những cái tính sáng tạo trong cái quá trình tạo ra các cái sản phẩm này. Như quý vị thấy trên màn hình, đó là một cái cơ sở nghiên cứu chúng tôi đặt tại Hoa Kỳ. Ngoài ra chúng tôi còn có những cái cơ sở nghiên cứu cũng như kết hợp với các cái đơn vị khác, ví dụ như ở châu Âu cũng như ở Tây Ban Nha. Và chúng tôi có những cái nhà máy quy mô nhỏ để sản xuất thử, để tạo ra các cái sản phẩm, cũng như các cái phòng thí nghiệm, ví dụ chế biến thịt để làm thực phẩm cho con người, cũng như phục vụ cho cái ngành đầu bếp. So in addition to this, we also have collaboration and long-term partnership with some of the leading universities around the world. On the left side is most of the leading veterinary and animal nutrition related universities that we collaborate with, but also we have a global reach like the CRESA, the IRTA in Spain, or the Wageningen University in Netherlands, or in Japan, or in China. So we are well connected with the industry as well as with the research to develop new applied research for the industry.
Như vậy thì chúng tôi có hợp tác với rất nhiều các cái trường đại học cũng như các viện nghiên cứu ở Hoa Kỳ cũng như trên thế giới. Thì quý vị thấy trên màn hình ở phía bên bên trái là logo của các cái trường đại học ở Hoa Kỳ mà chúng tôi có cái hợp tác trong nghiên cứu cũng như là tạo ra các cái sản phẩm mới. Và bên phải là ngoài các cái trường đại học ở Hoa Kỳ thì chúng tôi cũng hợp tác với các viện trường nghiên cứu nổi tiếng trên thế giới ở cái bên phải, ví dụ như cái viện IRTA là ở Tây Ban Nha, cũng như trường đại học Wageningen là ở Hà Lan, cũng như một số cái viện trường ở Nhật Bản, Trung Quốc, vân vân. So all these have resulted in over 600 peer-reviewed journal publications, and this is a split in terms of the species. Swine is a big focus area for us. Như vậy thì qua cái quá trình hợp tác nghiên cứu với các viện trường thì chúng tôi cho đến hiện nay thì chúng tôi đã có trên 600 bài báo được xuất bản trên các cái tạp chí chuyên ngành và có phản biện, tập trung vào các đối tượng như quý vị thấy như là trên heo, trên gia cầm, trên thú nhai lại, trên thú cảnh, các cái loài thủy sản, vân vân. So this is a product that you might be familiar with. The top line is the light yellow color is the plasma. We call it AP920 or AP820 from where the product comes from. Or the second half is red color is the hemoglobin or the red cells. We call it AP301. We are in the process of rebranding them, so it will be in future called as Amplify 920 and Fortify 301. Như vậy là tôi cũng xin giới thiệu tất cả quý vị một số cái sản phẩm của chúng tôi. Ba cái sản phẩm phía trên là các sản phẩm từ huyết tương, có nghĩa là sau khi máu mình ly tâm mình loại bỏ các cái tế bào máu, ví dụ như hồng cầu, thì cái sản phẩm còn lại là sản phẩm huyết tương sấy phun. Có ba cái sản phẩm khác nhau như quý vị thấy, như ba cái hình phía trên đây với các cái tên thương mại, ví dụ như Amplify 920 UV, vân vân, Soluten, vân vân. Và các cái sản phẩm bên dưới, hai sản phẩm bên dưới là sản phẩm từ cái bột hồng cầu. Thì như vậy là gồm có một số cái sản phẩm như Fortify 301, Fortify 301G, Fortify 300 và Peptide. To give some perspective as to the importance of plasma in swine nutrition, in the year 2008, the American Society of Animal Science did a survey among the top nutritionists in the world, and plasma was ranked number 6 in terms of the top 10. So you know that how important is plasma has contributed in the last 100 years in swine nutrition. Ok, quý vị thấy là đây là một số cái thành tích của chúng tôi, là cái việc mà chúng tôi đưa cái bột huyết tương sấy phô vào trong cái khẩu phần ăn cũng như trong thức ăn của heo là được xem là cái phát minh thứ 6 trong một cái khám phá thứ 6 trong 10 cái khám phá mà quan trọng nhất trong 100 năm qua đối với ngành dinh dưỡng heo tại trên thế giới, trong cái hội nghị mà được tổ chức năm 2008 thì người ta công nhận là cái khám phá sáng chế của chúng tôi là đứng thứ 6. And APC is also the founding member of the North American Spray-Dried Blood and Plasma Producers Association and also the working group of the American Feed Industry Association. Và công ty APC của chúng tôi là một cái thành viên sáng lập của cái hiệp hội sản xuất cái bột huyết tương cũng như là cái bột huyết ở Bắc Mỹ, và chúng tôi là một nhóm trực thuộc cái hiệp hội sản xuất thức ăn của Hoa Kỳ. APC has been granted over 20 patents in US and in Europe relating to the collection, processing and feeding of blood and plasma proteins. Và công ty APC của chúng tôi cũng đã được cấp trên 20 cái bằng sáng chế ở Hoa Kỳ cũng như các quốc gia khác ở châu Âu liên quan tới cái lĩnh vực là thu hồi cũng như là chế biến và cũng như là đưa cái sản phẩm bột huyết tương này vào trong cái thức ăn của các cái loài vật nuôi. Yeah, in the last slide we mentioned we have over 600 publications, so we just being covered now. Và hiện nay thì như chúng tôi đã trình bày quý vị là chúng tôi đã xuất bản trên 600 cái bài báo trên các tạp chí chuyên ngành và có phản biện. So we usually ask, how is plasma produced? So what we have to say is the manufacturing process that APC follow is as per the WHO guidelines
which is similar to that of the human transfusible plasma products. Như vậy thì cái slide này các quý vị thấy cái quy trình sản xuất bột huyết tương của công ty chúng tôi, và chúng tôi tuân thủ, mặc dù là sản xuất bột huyết tương để mà phục vụ cho cái ngành chăn nuôi, nhưng mà chúng tôi tuân thủ rất nghiêm ngặt các cái tiêu chuẩn, các cái hướng dẫn của Tổ chức Y tế Thế giới. In case of Vietnam, we bring in both the porcine plasma as well as the bovine plasma. So the blood is collected from healthy animals. It's fit for human consumption, and then it is filtered, it is chilled and stored in dedicated APC stainless steel tanks, and then transported to our production facilities where it goes through UV photo purifications, ultraviolet photo purifications, and then centrifuged and filtered, and then it's spray dried at 80 degrees Celsius, and then it's packed in new bags, and then it's stored in our warehouse at a certain temperature at 20 degrees Celsius for 14 days before the product is shipped out from our warehouse. Như vậy cái quy trình sản xuất bột huyết tương của chúng tôi là gồm các cái khâu. Đầu tiên là huyết sẽ được thu thập tại cái nhà máy giết mổ, và những cái con vật nuôi, ví dụ như là hai đối tượng chính là heo và bò. Chúng tôi có hai sản phẩm bột huyết tương sấy phun từ heo và bột sấy phun từ bò. Thì sẽ có cái nhân viên về thú y kiểm tra là heo hoặc bò hoàn toàn khỏe mạnh trước khi mà được giết mổ, để đảm bảo cái nguồn máu là nó không có bị mang cái mầm bệnh. Sau đó máu sẽ được lọc và được làm lạnh, và sẽ được giữ trong những cái bồn, bảo quản trong những cái bồn đạt cái tiêu chuẩn trước khi mà cho lên xe bồn. Cái xe bồn này thì các cái bồn mà chở cái huyết này nó cũng đạt cái tiêu chuẩn, và nó sẽ đưa đến các cái nhà máy. Chúng tôi tách biệt hai cái loại nhà máy, một loại nhà máy là sản xuất cái bột huyết tương sấy phun từ heo, và một cái nhà máy khác là sản xuất bột huyết tương từ bò, để tránh cái sự nhiễm chéo. Và sau đó thì khi đến nhà máy thì chúng tôi sẽ xử lý cái huyết này bằng cái tia UV. Sau đó chúng tôi tiến hành ly tâm và tiến hành lọc, cũng như là coi như là cô đặc nó lại. Và cái bước tiếp theo, bước số 6 là tiến hành là sấy phun, và chúng tôi sấy phun ở cái nhiệt độ thấp là khoảng 80 độ C thôi, để giữ được những cái dưỡng chất có trong cái bột huyết tương. Và sau khi mà sấy phun xong thì chúng tôi sẽ giữ trong nó trong những cái túi lớn hoặc là những cái đóng bao, và như vậy sẽ giữ như vậy ở cái nhiệt độ tiêu chuẩn là 20 độ C trong 14 ngày. Sau đó thì chúng tôi mới tiếp tục là kiểm tra chất lượng sản phẩm lần cuối trước khi mà phân phối ra thị trường. We use blockchain technology in terms of traceability. So we can trace the origin of the products. It is species pure. It is either bovine or porcine. It is pure bovine or pure porcine, and it is safe, and it's completely traceable. The whole value chain is traceable. Như vậy là chúng tôi áp dụng những cái kỹ thuật mới nhất trong quản lý, ví dụ như là cái kỹ thuật quản lý dữ liệu bằng cái blockchain, để đảm bảo là quản lý tất cả các cái lô sản xuất, cũng như là quản lý cái chất lượng của nó, để mà chúng ta có thể truy xuất nguồn gốc sau này. Và mỗi lô như vậy là chúng tôi đều có kiểm tra để đảm bảo cái chất lượng trước khi mà đưa ra thị trường. So if anybody wants a PCR certificate to know this pure, we are willing to provide that. So to show the species purity. Như vậy thì chúng tôi có rất nhiều thông tin và những cái nghiên cứu về cái sản phẩm của mình. Nếu quý vị quan tâm thì xin vui lòng liên hệ với chúng tôi, để chúng tôi sẵn lòng để cung cấp những cái thông tin đó để quý vị tham khảo. And all the product comes from ASF-free country. So we ensure or we guarantee it's 100% safe, the product that you get in your for you. Và chúng tôi tuân thủ cái quy trình sản xuất nghiêm ngặt, cho nên chúng tôi đảm bảo 100% là sản phẩm chúng tôi là an toàn đối với cái vật nuôi. So basically, the product comes into Vietnam mostly from our US facility or from a Canadian facility. We export both the pure porcine or pure bovine plasma into Vietnam. Như vậy là các cái sản phẩm mà chúng tôi phân phối đến thị trường Việt Nam gồm có hai loại là bột huyết tương từ bò và bột huyết tương sấy phun từ
tất cả đều áp dụng công nghệ xấy phun từ heo. Thì những cái sản phẩm mà đang phân phối ở thị trường Việt Nam thì thường là có nguồn gốc từ các cái nhà máy ở Hoa Kỳ cũng như là ở Canada. These products are registered with the Vietnamese authorities. It's been audited and registered for export into Vietnam. Và tất cả những sản phẩm của chúng tôi đều đã được đăng ký và được cơ quan chức năng của Việt Nam cấp giấy phép để lưu hành. We also bring in the hemoglobin or the red cell product from our Spain facility into Vietnam. Và chúng tôi cũng đem bột hồng cầu đến Việt Nam, thị trường Việt Nam từ cái nhà máy ở châu Âu, từ Tây Ban Nha. From Latin America, we also get some from hemoglobin, especially the beef hemoglobin from Argentina into Vietnam. Và đối với lại châu Mỹ thì chúng tôi có một cái nhà máy ở Argentina thì cũng làm cái bột hồng cầu, và chúng tôi cũng có xuất cái bột hồng cầu từ cái nhà máy ở Argentina về thị trường Việt Nam. In Asia, to just give an idea, we have an office in Tokyo in Japan, but we operate through our distributors in all the countries. So we have almost like 25 years of presence in Asia, and we thank all of customers and distributors for their continued support. Như vậy thì ở châu Á thì chúng tôi có một cái văn phòng đại diện về mặt kinh doanh tại Tokyo ở Nhật Bản, và trong tương lai chúng tôi cũng muốn phát triển các văn phòng đại diện ở các quốc gia châu Á khác. Thì như vậy là chúng tôi có 25 năm kinh nghiệm trong cái việc sản xuất các cái sản phẩm, ví dụ đặc biệt là cái bột huyết tương sấy phun từ heo thịt bò, và chúng tôi rất sẵn lòng hợp tác với tất cả quý vị. Cảm ơn quý vị rất nhiều đã lắng nghe. If anybody would like to get our products locally, products are available locally with our distributors. We have two distributors, APC Vietnam and also Nam Hao. Both are based in Ho Chi Minh City, so they can be contacted in these numbers. Như vậy chúng tôi có hai cái nhà phân phối ở Việt Nam. Thứ nhất là công ty APC, đại diện công ty APC tại Việt Nam, và thứ hai là thông qua một cái đối tác là công ty thương mại Nam Hoa. Thì cả hai công ty nào đều tọa lạc ở thành phố Hồ Chí Minh, và đây là cái số điện thoại của những cái người đại diện, thì quý vị có thể liên lạc để cung cấp thêm các thông tin. And Mr. Vatvarat is responsible as a technical sales manager for Vietnam, and he can be contacted for any technical support. Và chúng tôi có một cái đại diện là ông Vatvarat, là một người mà giám đốc về mặt kỹ thuật cũng như về mặt kinh doanh ở khu vực châu Á Thái Bình Dương. Với cái số điện thoại và cái địa chỉ email dưới này thì quý vị có thể liên lạc với anh Vatvarat. Thank you very much, Dr. Tree, for the translation, and that's the end of my presentation. Thank you for your attention. Bài trình bày của tôi đến đây là hết. Xin chân thành cảm ơn quý vị đã dành thời gian lắng nghe. Thank you, Mr. Ramesh. I think there are a lot of audience looking for the English presentation. So Mr. Ramesh will be in touch with you all to share the presentation, and even you can reach the representative from APC. So next will be our guest speaker from APC that's going to speak on the Dietary SDPP. It reduces clinical symptoms, virus load, and transmission rate during ASF virus infection in pigs. The speaker is Dr. Yanbin Shen. So the abstract of this topic will be like in Vietnam, there are a lot of effects from ASF that make the swine herd reduce more than 40%. So with that, in terms of nutrition strategies, APC has developed a program that can use the SPD to improve health performance of pigs by improving mucosa integrity, reducing inflammation, and facilitating a proper, efficient immune response to the stress and disease. So right now, Dr. Yanbin is ready to give you the presentation. Please. Let me translate into Vietnamese, okay? Okay. Kính thưa quý vị, cái bài trình bày kế tiếp là của Dr. Yanbin. Tiến sĩ Yanbin là phụ trách về kỹ thuật, giám đốc kỹ thuật của công ty APC,
Và như chúng ta biết là Việt Nam của chúng ta là một quốc gia cũng chịu ảnh hưởng rất nhiều bởi cái dịch bệnh, bởi dịch bệnh là ASF trên con heo, với cái tỷ lệ mà coi như chết trên cái đàn heo nó làm cho đàn heo của mình giảm đến 40%. Thì hôm nay Dr. Yanbin sẽ có một cái bài trình bày về cái việc sử dụng cái bột huyết tương sấy phun trên heo nhằm giúp đàn heo của chúng ta tăng cường cái sức kháng bệnh để mà giảm cái nguy cơ nhiễm virus. Good. Thanks, Ms. Rose, for the introduction, and thank you, Dr. Trey, for the translation, and thank you for all the audience for participating into this seminar today, and thank you for your time and attention. Và tôi tên là Dr. Yanbin, và trước tiên chúng tôi xin chân thành cảm ơn cô Rose đã có cái lời giới thiệu về cái bài trình bày của tôi. Là hôm nay thì tôi chuẩn bị sẽ bắt đầu cái bài trình bày về cái vai trò của bột huyết tương trên heo. As Mrs. Rose mentioned during her introduction, African swine fever virus has been a huge problem for Southeast Asia and for Vietnam, particularly. There has been great losses of swine herd by this virus. So today I would like to share with you some of the very latest research we have accomplished at APC about using spray-dried plasma to fight against this African swine fever virus in pig. Như vậy thì qua cái lời giới thiệu của cô Rose thì quý vị biết là cái bệnh dịch tả lợn châu Phi nó đã ảnh hưởng rất nhiều, nó gây thiệt hại rất nhiều trên cái nền chăn nuôi heo ở Việt Nam nói riêng cũng như là các cái quốc gia Đông Nam Á nói chung. Thì hôm nay thì tôi sẽ có một cái bài trình bày về cái việc sử dụng cái bột huyết tương sấy phun trên heo, và đây là một trong vài cái công trình nghiên cứu mới nhất trên heo nhằm giúp bà con chăn nuôi của chúng ta có thể hạn chế được những cái thiệt hại trong cái việc mà thiệt hại do cái bệnh là ASF thông qua cái cách tiếp cận là sử dụng cái bột huyết tương sấy phun để bổ sung vào thức ăn cho heo. Okay, so this is the first slide I would like to share with you, and this is also, I believe, the most important slides you need to remember, because if we want to fight against with this terrible virus, African swine fever virus, the first thing we need to do is we have to understand, fully understand about this virus. And this slide over here shows you the very unique features about the African swine fever virus. And I want to emphasize, you need to really remember those features about the African swine fever virus. Thì đầu tiên thì tôi cũng mới giới thiệu một số cái đặc tính cơ bản về cái chủng virus rất là đặc biệt này. Đây là một cái chủng vi khuẩn mà virus mà nó gây thiệt hại rất nhiều trên con heo, và quý vị thấy cơ chế thì tôi sẽ trình bày với cơ chế cho quý vị hiểu rõ hơn về cách nó xâm nhập cũng như nó gây hại trên con heo như thế nào. Yeah, there are, as I listed over here, there are three very unique features about the African swine fever virus. The first one is the host cells that this virus infect. Basically, this virus only infect the monocyte cells of a pig, of a domestic pigs, and basically it only infect macrophage cells and the dendritic cells of domestic pigs. And this is very interesting and important because it basically means this virus, if you put this virus alongside with other cells like epithelial cells of a pig, it will not infect those cells of a pig. And this is very important because that means if we can keep the epithelial layer healthy, we can potentially to prevent the virus to get in contact with its host cell, which are macrophage cells, dendritic cells, and which will in turn help to reduce the infection. Và như vậy là
như quý vị biết là cái virus ASF này nó chỉ nhiễm vào những cái tế bào bạch cầu đơn nhân bằng cách nhập bào. Như vậy là trong cái cơ thể heo sau khi nó xâm nhập thì nó chỉ nhiễm vào hai cái loại tế bào chính là đại thực bào và cái tế bào dạng nhánh. Và như chúng ta biết là hai cái loại tế bào này nó nằm dưới cái lớp tế bào biểu mô trong thình lục của con heo, và đặc biệt là nó không có xâm nhập vào, nó không có nhập bào vào các cái loại tế bào biểu mô, ví dụ như là ở ruột, ở phổi cũng như ở da. Do đó trong cái cách tiếp cận đối với đường tiêu hóa, nếu chúng ta bằng cách nào đó để chúng ta giữ được cái lớp biểu mô đường ruột mà nó tốt, nó không có bị tổn thương thì chúng ta sẽ ngăn chặn, chúng ta không cho cái con virus ASF này nó xâm nhập qua tế bào biểu mô để đi xuống cái lớp bên dưới để nó xâm nhập vào cái tế bào đại thực bào cũng như là cái tế bào dạng nhánh. Thì như vậy là nó sẽ không có gây tổn hại cho con heo. The second feature about ASF is pigs, when they get infected, the pigs doesn't seem to be able to produce neutralizing antibodies against this virus. And this is one of the reasons why ASF is very deadly, because the immune system cannot produce neutralizing antibodies to kill this virus. But there are some research published in the literature showing the convalescent serum from a recovery pig. If you get the serum from the recovered pig, you transfer that to an infected pig, it will help to increase the survivability of an infected pig. So this is indicating there is something in the serum can actually help with the survivability of a pig getting infected with ASF, and that molecular is not antibodies. Như vậy cái đặc tính thứ hai của cái virus ASF có nghĩa là gì? Làm cho nó đặc biệt và nó gây một cái tỷ lệ chết rất cao, gần như 100% trên những cái con heo mà bị nhiễm. Đó là gì? Khi nó nhiễm vào thì gần như cơ thể con heo không thể tiết ra được một cái loại kháng thể nào để trung hòa, để tiêu diệt nó cả. Nó cho nên nó làm cho cái tỷ lệ chết rất là cao. Tuy nhiên thông qua một số cái nghiên cứu thì người ta thấy rằng ở những con heo mà nó bị nhiễm mà nó bình phục được cái bệnh ASF này đó, thì người ta lấy cái huyết thanh của nó và người ta tiêm vào những con heo mà bệnh thì nó giúp tăng cái tỷ lệ sống, cũng như những con heo khỏe thì giúp ngăn ngừa tốt hơn. Thì có lẽ chúng tôi đặt ra mọi giả thiết là trên những con heo mà nó bị nhiễm và nó đã bình phục bệnh thì có thể nó sản xuất ra một cái chất gì đó để giúp tăng cường cái hệ miễn dịch, cũng như là giúp có thể là khống chế hoặc tiêu diệt cái virus ASF khi nó xâm nhập vào cái cơ thể của con heo. Yeah. The third one is the immunity of a pig. A proper immune response to this virus is also very important. The immunity we should think about for protecting pig against this virus. It should be the immune system should induce this so-called cytotoxic CD8 T-cell cellular response, and this response is very important for a pig to get protected against a wild strain infection. So, like, you know, if there's ever in the future any vaccine developed by your countries or by different companies, you have to look at this CD8 T-cell cellular response, whether the vaccine can induce this response or not, because this response is very important for the protection. Thì một cái đặc tính thứ ba là chúng ta khi mà cơ thể con heo nó bị nhiễm cái virus ASF này, chúng ta chú ý đến cái khả năng miễn dịch, đáp ứng miễn dịch của cơ thể heo, đặc biệt là thông qua tế bào T. Tế bào T gọi là có cái mã số là CD8. Thì tôi hy vọng rằng trong tương lai có thể là Việt Nam của chúng ta cũng như là một số cái công ty ở các quốc gia khác có thể là coi như là phát triển được cái vaccine để giúp cho chúng ta có thể tiêm chủng, giúp cho heo phòng ngừa được cái bệnh này. Thì vaccine nó không phải là tất cả, mà cái vai trò của cái tế bào T có cái mã số CD8 trong việc hỗ trợ đáp ứng miễn dịch, cũng như có giúp cho cơ thể có thể là có những cái phản ứng mà để có thể tiêu diệt được
cái con virus này cũng đóng vai trò rất là quan trọng. This slides over here really illustrated my point from the first slides I showed, the first point I made about the importance of basically the importance of the epithelial layer. It helps preventing the virus infection, right? This over here really is illustrated that point. Và quý vị nhìn vào cái hình ảnh này thì tôi đã nói ngay từ đầu là đối với việc mà nhiễm cái con virus ASF này, ví dụ trong hình vẽ nó nhỏ như thế này đây, thì cái sự khỏe mạnh của cái hàng rào bảo vệ là lớp cái tế bào biểu mô mà nó liên tục như này, nó không có bị viêm, nó không bị phá hủy, đóng vai trò rất là quan trọng vì nó sẽ ngăn chặn con virus này nó xâm nhập vào bên cái lớp màng biểu mô bên dưới. Yeah, as you can see on the left side, if we can maintain the epithelial layers, the epithelial cells healthy without any leaking, and the cells are all stay side by side, we can prevent the pathogens, including African swine fever virus, to penetrate through these epithelial layers and to get in contact with its host cell, which are macrophage cells and dendritic cells, showing in purple and in blue over here, right? If you are healthy, you can prevent this virus to get in contact with its host cell. However, if there are some damage on the epithelial layers, the virus will penetrate into the lamina propria portion of the epithelial layers, and they will get in contact with their host cells, which are again macrophage cells and dendritic cells. So again, you can see these slides really illustrate the importance of to help or to keep the epithelial layer healthy. It's important for ASF infection control. Như vậy là chúng ta thấy là cái hình dưới đây nó chia làm hai cái phần bên trái và phần bên phải. Thì như tôi đã nói là nếu chúng ta duy trì được cái lớp tế bào biểu mô trong đường ruột mà nó khỏe mạnh, có nghĩa là nó liên tục với nhau như này, nó không có cái khoảng hở, nó chống cái sự rò rỉ, thì như vậy là cái con virus ASF này nó không thể nó xâm nhập vào cái lớp màng mô liên kết bên dưới là lamina propria. Vì sao? Vì cái con virus ASF này nó chỉ tấn công vào hai cái loại tế bào, đó là tế bào dạng nhánh và tế bào đại thực bào thôi. Mà nếu chúng ta bảo vệ tốt bên đây, con virus nó không xâm nhập vào bên trong được thì nó sẽ không xâm nhập vào hai loại tế bào này để phá hủy chúng. Còn cái hình bên phải, nếu chúng ta không duy trì cái lớp biểu mô ruột tốt mà nó bị viêm, nó coi như là bị mất, bị phá hủy một phần, ví dụ ngay cái vị trí này là cái lớp tế bào, cái tế bào biểu mô nó đã bị phá hủy rồi, nó tạo một khoảng trống, thì như vậy nó tạo điều kiện cho cái con virus ASF nó xâm nhập vô, xuyên qua cái lớp tế bào biểu mô xuống cái lớp màng mô liên kết bên dưới, thì như vậy là nó sẽ có điều kiện tiếp xúc với cái tế bào dạng nhánh cũng như cái tế bào đại thực bào, và như vậy nó sẽ xâm nhập vào trong những tế bào này, nó phá hủy hai cái tế bào dạng nhánh cũng như là tế bào đại thực bào, và nó sẽ nhân cái số lượng lên và nó sẽ lây ra sang những tiêu diệt những cái tế bào khác. So the previous slides I showed you the picture, and those are the theories, right? About the gut health, how important it is for African swine fever control. This slides I'm showing you over here, it's an experiment accomplished by a German scientist. She is an African swine fever virus expert in Germany, and she did this study, which essentially proved our theory, which is the importance of epithelial layer health. Và như vậy thì trong cái hình vừa rồi thì quý vị thấy là chúng tôi nói về mặt lý thuyết, cái cách mà cái con virus ASF nó xâm nhập vào để nó tấn công vào hai loại tế bào là tế bào dạng nhánh và tế bào đại thực bào. Thì như vậy nếu mà chúng ta duy trì được cái sức khỏe đường ruột tốt, đặc biệt là lớp tế bào biểu mô mà nó liên tục, nó không có bị viêm, không có bị phá hủy, thì chúng ta sẽ ngăn cản không cho cái con virus này nó xâm nhập vào cái lớp màng mô liên kết bên trong để nó tấn công vào hai loại tế bào này. Cái đó là về mặt lý thuyết, và về mặt thực nghiệm thì chúng tôi đã kết hợp với các cái nhà khoa học ở bên Đức để chứng minh cái điều này là đúng.
Yeah, what she did over here is she basically used live virus, live African swine fever virus at 100 unit, and then she gave that live virus oral nasally to a healthy animal. What she found is with that level of virus, she could not infect very healthy pigs. However, when she gave even lower dose, 10 unit of live African swine fever virus, she was able to infect an immunocompromised run pig in her study. And then she also reported in her study that the first pig get infected in the group is the pig had some diarrhea. So this pig had some issues with gastric intestinal infections. So this is really proving that to maintain a gut health, maintain the pig their heart health, the mucosa integrity, and proper immune response are keys for African swine fever control. Và trong cái nghiên cứu này để chứng minh lại cái lý thuyết của chúng tôi thì cái nhà khoa học bên Đức là người ta sẽ đưa vào hai cái nhóm heo. Thứ nhất là nhóm heo khỏe mạnh và người ta đưa vào 100 cái đơn vị của virus ASF còn sống vào cái đường miệng, nhưng mà nó lại không có gây nhiễm cái bệnh ASF trên con heo khỏe mạnh, vì trên con heo khỏe mạnh này cái sức khỏe đường ruột rất tốt, cái lớp tế bào biểu mô ruột nó liên tục, cho nên nó không tạo điều kiện cho cái con virus này xâm nhập vào bên trong để nó nhiễm vào tế bào đại thực bào cũng như là tế bào nhánh. Tuy nhiên ở một cái nhóm đối tượng heo khác là heo còi cọc với cái hệ miễn dịch bị tổn thương và cái biểu mô đường ruột nó không có tốt, thì mặc dù là cái nhà nghiên cứu này người ta chỉ đưa vào cái đường miệng với chỉ mới 10 đơn vị của cái virus ASF còn sống thôi, nhưng mà nó lại gây bệnh trên con heo này, cái nhóm heo này, thì chúng tôi chứng minh là sức khỏe đường ruột, đặc biệt cái sự liên tục của lớp tế bào biểu mô để nó bảo vệ tránh cho cái virus này xâm nhập vào bên dưới để đóng vai trò rất quan trọng. Ngoài ra trong một số cái trường hợp, ví dụ như con heo nó bị nhiễm khuẩn và nó bị bệnh tiêu chảy chẳng hạn, thì cái đường ruột nó yếu, thì như vậy nó cũng góp phần vào cái việc mà con virus này nó sẽ xâm nhập vào bên dưới để nó nhiễm bệnh với một cái liều, với một cái số lượng virus xâm nhập rất là ít. Good. So the key here is to maintain a healthy animal with a good healthy mucosa layer and good healthy mucosa immune response, right? The key things we have demonstrated to you. Now we look at, what are the things that can actually impact the mucosa layers and helping them to maintain healthy and helping the mucosa layer to have a better tight junction and integrities. What we find in our past research is we find the plasma protein actually are very good at doing that particular job. We showed in the past with a lot of research data we can share with you by adding plasma in the diet, in the feed, it can improve, it can restore the tight junction, it can increase the barrier function of epithelial layer, it can also reduce inflammation. More importantly, we have very unique data to demonstrate that by adding plasma in the feed, it can help to repair some of the damaged epithelial layers, basically repair them, putting them back into the normal stage, which is a very unique features about the plasma proteins. So as you can see, plasma can help with the mucosa layer to maintain their health and integrity. Như vậy thì qua cái nghiên cứu của nhà khoa học ở bên Đức thì chúng ta thấy rõ ràng là cái sức khỏe đường ruột nói chung cũng như đặc biệt là cái sức khỏe của cái lớp tế bào biểu mô cho nó liên tục để nó ngăn chặn cái sự lây nhiễm của con virus ASF vào cái lớp màng mô liên kết bên dưới đóng vai trò rất là quan trọng. Thì như vậy là nếu mà trong cái trường hợp mà con heo của mình nó có cái lớp biểu mô ruột bị phá hủy như thế này thì chúng ta phải tìm cái cách để chúng ta điều chỉnh lại để cho nó chuyển từ cái hình qua từ bên phải qua bên trái, có nghĩa làm sao cho cái lớp biểu mô nó liên tục trở lại thì nó mới có khả năng ngăn chặn cái con virus ASF nó xâm nhập vào bên dưới. Thì như vậy thì qua một số nghiên cứu thì chúng tôi đã chứng minh rằng
Cái cách tiếp cận về mặt dinh dưỡng là chúng tôi dùng cái bột huyết tương sấy phun để bổ sung vào trong thức ăn cho heo, thì nó giúp làm giảm cái nguy cơ nhiễm virus thông qua cái việc là tăng cường cái sức khỏe đường ruột, đặc biệt là cái sự khỏe mạnh, cái tính liên tục của cái lớp tế bào biểu mô ruột. Thì như vậy là khi mà bổ sung cái bột huyết tương sấy phun này vào trong thức ăn thì nó sẽ giúp phục hồi lại cái liên kết chặt giữa các tế bào, chúng ta gọi là tight junction, nó liên kết rất là chặt chẽ như thế này, nó không có tạo khe hở để cho con virus xâm nhập vào. Và ngoài ra nó còn giúp tăng cường cái chức năng của cái hàng rào bảo vệ, đó là cái lớp tế bào biểu mô, và nó có một cái tác dụng thứ ba là giảm viêm, cũng như tác dụng thứ tư là nó sửa lại những cái lớp tế bào biểu mô bị phá hủy. Có nghĩa là nó làm cho con heo ở cái tình trạng như cái hình bên tay phải của quý vị đây, nó bị phá hủy ở một số cái vị trí, thì như vậy nó sẽ phục hồi lại lớp tế bào biểu mô và làm cho cái lớp tế bào biểu mô trở nên rất là liên tục như thế này, thì nó sẽ ngăn cản được cái con virus ASF xâm nhập vào bên trong để gây bệnh. Yeah, so we know plasma can do that and help with the mucosa layer health. So, and that basically means it could potentially to help with pathogen infections, right? As I demonstrated to you, right? So we actually in APC, we did a lot of research on challenging pigs with all sort of pathogens, and in those conditions, we feed the pig with plasma or not plasma. We always see, as you can see over here, we have challenged the pig in a university with E. coli, Salmonella, rotavirus, or author, PRRS, or PCV2. Under all those challenges, we always see by feeding plasma, we see a better a diarrhea score, a better average daily gain, a better survivability, and higher a better feed efficiency as well. So this again to demonstrate to you, under those challenge, we have proved that plasma can help pigs to maintain their health. We think a part of the reason is because pigs have had a better mucosa health, and part of the reason is because they have a more efficient immune response. Thì như vậy thì quý vị biết được cái vai trò của cái việc bổ sung bột huyết tương vào trong cái thức ăn của heo, nó giúp ngăn chặn cái sự xâm nhập của cái virus ASF vào các cái tế bào như đại thực bào và tế bào dạng nhánh. Thì chúng tôi biết được cái vai trò của đó, và chúng tôi tiến hành rất nhiều nghiên cứu với các cái mầm bệnh khác nhau. Ví dụ như quý vị thấy đây là trên tất cả là trên heo hết, và chúng tôi sử dụng các cái mầm bệnh khác nhau, như ví dụ như là E. coli hoặc Salmonella, kể cả là rotavirus vân vân. Và chúng tôi qua những cái nghiên cứu này thì chúng tôi chứng minh được rằng là nó làm giảm cái chỉ số tiêu chảy, giảm cái hiện tượng tiêu chảy trên heo, cũng như là nó giúp gia tăng cái tăng trọng hàng ngày, cũng như giảm cái tỷ lệ chết. Ngoài ra nó có giúp cho tăng được cái hiệu quả sử dụng thức ăn. Ở trong đây có cả cái chúng tôi gây cảm nhiễm với cái bệnh mà bệnh tay xanh luôn, virus gây bệnh tay xanh đó, thì nó cũng giúp tăng cường cái hiệu quả sử dụng thức ăn. Thì như vậy là cái cách tiếp cận ở đây là khi chúng ta bổ sung bột huyết tương vào trong thức ăn thì nó giúp duy trì cái sức khỏe đường ruột, cũng như là cái lớp tế bào biểu mô tốt hơn, cũng như là thông qua cái cơ chế miễn dịch của cái hệ miễn dịch, nó giúp tăng cường hệ miễn dịch. Thì tất cả những cái điều này nó góp phần vào việc ngăn chặn cũng như tiêu diệt mầm bệnh tốt hơn so với cái nghiệm thức đối chứng. You might have a question. Okay, we see plasma can help with their health and help with their mucosa integrities, and you might have a question to say, why would plasma do that? What is their mode of actions? Here, I'm just trying to show you some components of plasma. Plasma is a mixture of proteins, has quite a bit of diversity in that proteins, right? And among those proteins, there are several that has biological functionalities. As I listed over here, for example, immunoglobulins, right? The immunoglobulins like IgG or IgM, they have a direct neutralizing capabilities, right? And if you have, for example, PCV2 virus, and if you present the virus to
the immunoglobulins or antibodies in plasma, it will help to neutralize the PCV2 virus. So it has a direct impact on the particular pathogens. And it also can facilitate the efficient immune response as well. There are other proteins in plasma beyond IgG also have functions like bioactive peptide, like interferon gammas or alphas, and those are the cytokines produced by immune system, and those cytokines has direct antiviral properties. And there are evidence to show it inhibit African swine fever virus, including African swine fever virus replication, and also facilitate those T cell response as well. And also, like in plasma, it has transferrin will inhibit bacterial growth, like E. coli, the bad bacteria to grow, and also include the growth factors. And this is something that can help to regenerate the epithelial layers, right? Like EGF will help to regenerate the epithelial layers. So here's just to show you plasma. It's really a mixture of a group of functional proteins, which all has different functionalities and basically to help with pigs' health. Như vậy thì quý vị có thể đặt cho chúng tôi một cái câu hỏi là bột huyết tương sấy phun đó là nguồn protein, nhưng mà vì sao nó có nhiều cái chức năng tốt như vậy? Thì chúng ta sẽ đi vào chi tiết các cái thành phần của cái protein từ bột huyết tương này. Thì chúng ta thấy đây là một cái hỗn hợp của nhiều loại protein chức năng khác nhau và có cái vai trò chính là giúp điều hòa miễn dịch. Thì nếu chúng ta xem cái thành phần của cái bột huyết tương sấy phun thì đầu tiên cái thành phần globulin miễn dịch, đây là một cái thành phần là rất là quan trọng. Ví dụ nó gồm có các cái thành phần nhỏ, ví dụ IgG, IgM vân vân. Thì những cái globulin miễn dịch này nó có khả năng trung hòa được mầm bệnh. Mầm bệnh ở đây có thể là một số cái loại virus mà có thể xâm nhập vào cơ thể của con heo. Cái thứ hai là nó thúc đẩy cái đáp ứng miễn dịch một cách hiệu quả hơn, có nghĩa là nó thúc đẩy tiến hành nhanh hơn và hiệu quả hơn, có nghĩa là nó thúc đẩy cái hệ miễn dịch của heo nó làm việc tốt hơn. Ngoài ra thì trong cái bột huyết tương sấy phun này nó còn một số cái loại protein có hoạt tính sinh học, ví dụ là interferon gamma hoặc alpha. Thì những cái này nó được ví như là cái cytokine mà nó có cái tác dụng là kháng được các cái loại virus thông qua cái cơ chế là ức chế cái sự sao chép của cái virus gây bệnh ASF. Cái thứ hai nữa là ngoài ra thì nó cũng thúc đẩy cái đáp ứng cái hoạt động của cái tế bào miễn dịch, chúng ta gọi là tế bào T đó, là với cái chủng loại là CD4 và CD8. Thì ngoài ra thì trong cái bột huyết tương sấy phun nó có những cái thành phần khác như lactoferrin, transferrin, và những cái hoạt chất sinh học này đã được chứng minh là nó có thể ức chế cái sự sinh sôi, sự tăng trưởng của một số cái vi khuẩn gây bệnh trên heo, ví dụ như là E. coli hoặc là Salmonella. Và ngoài ra nó có một số cái yếu tố tăng trưởng trong cái nguồn protein này, và những yếu tố này nó sẽ thúc đẩy cái sự phát triển của cái tế bào biểu mô, giúp cho cái tế bào biểu mô nó vá lại những cái chỗ mà nó bị tổn hại và giúp cho nó liền mạch với nhau và tăng cường cái sức khỏe của lớp tế bào biểu mô. Thì như vậy nó sẽ hạn chế cái sự xâm nhập của cái mầm bệnh vào cái lớp mô liên kết bên dưới. I'm going to be very quick on this slide. So this slide basically shows you the point I want to make here is there are something in the serum, in the plasma, which we believe is those cytokines can actually inhibit the virus replication. As you can see on the left side, this is some study published a year ago, basically showing the bovine serum. The bovine serum has ability to reduce the flu virus replications by over 10,000 times. On the right side, you can see this is some data published just last year, to showing you the interferons, those cytokines from pork, from porcine blood, can reduce the African swine fever virus replications by over 100 times. So there is something in the plasma, in the serum, can directly impact the virus
their replication or even penetration into host cells. So just want to make that point over here. Three. Can you hear me? Seems like a technical issue. Would you like to continue first, and then we can cover it later? Maybe first, and we know till this slide. Dr. is back, and can you please unmute? Doctor, unmute please. Thầy Trí ơi, thầy đang mute á, thầy mở voi lên à. Thầy bấm unmute đi nè. Okay, can you hear me now? Yep. Okay, sometimes the connection is not quite good, you know. Okay, so bây giờ tôi sẽ dịch tiếp, mong quý vị thông cảm cái đường truyền nó bị trục trặc chút xíu. Thì như vậy là môi trường nuôi cấy virus mà lấy từ cái huyết thanh của cái thai bò hoặc là một con bò vừa mới sanh á, thì có cái chất gì đó mà nó ức chế được cái sự phát triển của virus, cho nên là nó chỉ 10 mũ 4, dưới 10 mũ 4, trong khi trong cái môi trường PSA bình thường thì nó tăng sinh lên tới 10 mũ 8 trên 10 mũ 8. Như vậy là khi chúng ta đưa cái huyết thanh của con bò mới sanh ra thì nó sẽ làm giảm 4 lớp, có nghĩa là làm giảm cái lượng virus hơn 10.000 lần. Và thứ hai nữa là trong cái bột huyết tương sấy phun có thể nó có cái chất là interferon, thì nó sẽ ức chế được cái sự sao chép của virus ASF. Thì qua cái nghiên cứu này chúng tôi chứng minh được là nó giảm hơn 2 log, có nghĩa là cái tải lượng của virus nó giảm hơn 100 lần so với cái đối chứng. So with that in mind, you can see plasma, as a functional protein, can potentially help with African swine fever virus infection, right? Based on what I showed you. So with that in mind, we actually run a research trial in a federal facility in Spain, try to see by feeding plasma, what can it do to an ASF infection. Thì qua cái phần trình bày ban đầu của tôi thì quý vị thấy được cái vai trò của cái việc bổ sung cái bột huyết tương này vào trong thức ăn. Nó giúp cho con heo nó tăng cường được cái sức khỏe đường ruột, mà nó hạn chế cái sự lây lan của vi khuẩn ASF. Thì như vậy là để chứng minh điều đó là chúng tôi làm một cái thực nghiệm để mà chứng minh về cái hiệu quả của cái việc bổ sung cái bột huyết tương này vào trong thức ăn trong việc hạn chế cái sự nhiễm bệnh từ cái virus ASF. Okay, so the objective here, and the first objective is try to see by feeding plasma in their diet, how the plasma impact the pigs that we artificially injected or infected with ASF. How the plasma will impact those pigs infected with ASF. The second objective is to look at how would by feeding plasma, how the plasma will impact the transmissions from those infected pig into those non-infected pig or contact pig in the same pen. Như vậy thì cái mục tiêu của nghiên cứu này là nó có hai mục tiêu. Mục tiêu thứ nhất là đánh giá những cái ảnh hưởng tiềm năng của việc bổ sung cái bột huyết tương heo sấy phun trên heo con mà sau khi tiếp xúc với lại cái con heo bệnh có nghĩa là chúng ta gây nhiễm bệnh virus ASF, mà cái dòng Georgia 20701 quý vị biết đây là cái dòng mà nó gây bệnh ASF trên Việt Nam cũng như các quốc gia lân cận của chúng ta. Và mục tiêu thứ hai là xác định xem cái việc mà chúng ta cho con heo nó ăn thức ăn có bổ sung cái bột huyết tương từ heo, nó có làm giảm cái tỷ lệ lây truyền cái virus ASF này không giữa các cái thể heo, giữa các con heo trong cùng một chuồng. Tại vì trong cái chuồng này chúng ta có con heo bệnh và chúng ta thả nó vào chung với những con heo khỏe mạnh thì đánh giá cái mức độ lây lan mầm bệnh từ con heo bệnh sang con heo khỏe mạnh như thế nào. This is how we did the study.
On the bottom, as you can see, we have two dietary group. The group 1, they were fed 8% spray-dried plasma in their diet. Group B, they were fed with control feed and does not contain any plasma. The plasma, the 8% plasma was replaced by a soy protein concentrate. Như vậy thì trong cái nghiên cứu này quý vị thấy chúng tôi chia làm hai nhóm hay là hai nghiệm thức. Cái nhóm A là cái nhóm mà trong thức ăn chúng tôi bổ sung 8% cái bột huyết tương sấy phun, bột huyết tương heo sấy phun, và nhóm B là cái thức ăn đối chứng là không có bổ sung cái bột huyết tương sấy phun của heo, và chúng tôi dùng trong cái nghiệm thức đối chứng này thì chúng tôi dùng cái bột đậu nành đậm đặc là SPC đó để thay thế cho cái bột huyết tương. We had 24 pigs in this research, so 12 pigs for group A and 12 pigs for group B, and they were brought into this federal facility, biosecurity level 3 facility, about 4 days before the trial start, and they were placed in their room for 4 days to accommodate those pigs into those rooms. Và như vậy thì mỗi cái nhóm như vậy là chúng tôi bố trí 12 con heo mới cai sữa mà đã được kiểm tra sức khỏe là hoàn toàn khỏe mạnh, và đây là quý vị biết là phòng thí nghiệm về virus cho nên nó phải đạt chuẩn an toàn sinh học rất là cao, ở cụ thể đây là cấp 3. Thì chúng tôi có hai nhóm, mỗi nhóm 12 con, như vậy chúng tôi có tổng cộng 24 con heo, và chúng tôi sẽ đưa heo vào trong cái phòng thí nghiệm này 4 ngày trước khi chúng tôi bắt đầu, có nghĩa ngày bắt đầu là ngày 0 và đưa vào trước ngày âm 4, có nghĩa trước 4 ngày để cho nó quen với cái môi trường thí nghiệm. On study day 0, in the beginning of the study, we randomly selected the 2 pigs out of each group. So 2 pigs from group A and 2 pigs from group B. So a total of 4 pigs. We injected them with the African swine fever virus, the live virus, intramuscularly injected them with 1,000 units of those virus. The strain we used is the Georgia 07 strain, and this is the strain that are circulating in Southeast Asia. Như vậy thì cái ngày bắt đầu thí nghiệm là ngày 0 ở đây, thì ở mỗi nhóm thì trong 12 con heo chúng tôi sẽ bắt ra 2 con và chúng tôi tiêm cái virus vào, virus ASF với cái số lượng là 1.000 con virus, và cái chủng virus này là cái chủng virus ASF Georgia 200701 là cái chủng mà nó gây bệnh dịch tả lợn châu Phi ở các quốc gia Đông Nam Á của chúng ta. Yeah. And then we find out those 4 pigs we injected with ASF, they all got infected. Then we put them back into their original pens. We call them Trojan pigs. The basic role for them to do is for them to try to infect those contact pigs in the same pen. Then we can study how dietary strategy can impact the transmissions in the pen. Như vậy thì quý vị biết là mình có 2 nhóm ở đây, thì sẽ có 2 cái chuồng, mỗi chuồng có 12 con heo. Thì cái ngày 0 là chúng tôi tiêm cái virus vào trong 2 con heo, và sau 2 ngày là ngày thứ nhì chúng tôi sẽ tiến hành thả 2 con heo này lại vào trong cái chuồng. Thì mỗi chuồng là nó có 10 con với lại 10 con heo khỏe mạnh và hai con heo mà được tiêm virus, để đánh giá xem cái việc bổ sung cái bột huyết tương sấy phun heo vào trong cái thức ăn nó có những cái tác động, nó có làm giảm cái sự lây lan hay là lan truyền của virus từ những cái con heo bệnh này sang những cái con heo khỏe mạnh hay không. What we find out is those 2 children pigs are all had fever, starting to have fevers, and on experimental day 6, those 4 pigs, 2 from each group, all had a very, very high fever, about 42 degrees. And then under the lab protocol, we euthanized those pigs. We killed those pigs, preventing them from continuous suffering from the high fever. So we killed them on day 6. Thì sau khi tiêm ngày 0, 2 ngày sau khi chúng tôi thả lại 2 con heo vào một cái chuồng ở trong mỗi nhóm, thì 2 con heo này nó đều có cái hiện tượng là nó bị sốt, chứng tỏ là nó đã bị nhiễm cái virus ASF rồi. Thì sau 4 ngày
từ ngày thứ 2 đến ngày thứ 6 thì chúng tôi loại hai con heo này ra, lấy hai con heo ra khỏi mỗi cái chuồng và chúng tôi tiến hành mà giết chúng và giết một cách nhân đạo để đảm bảo cái vấn đề mà đối xử với lại cái động vật thí nghiệm. Then we followed all the contact pig in the same pen, those 10 pig as a contact in the same pen, all the way to day 18 to try to see which pig or how many pigs were getting infected. But unfortunately, on day 18, we collect the blood. We saw not all of the pigs from either group were infected. So probably what happened is we killed those two pigs too early. So the viruses that was threaded by these two pigs are too less, or the quantity are not enough to get infected any contact pigs. Thì như vậy là từ ngày thứ 6 thì chúng tôi là loại bỏ hai cái con heo mà tiêm virus ra khỏi một cái chuồng ở nhóm A và nhóm B, thì chúng tôi tiếp tục theo dõi những con heo còn lại 10 con mà khỏe mạnh đó, để xem là nó có lây bệnh ASF từ hai cái con heo mà tiêm virus sang 10 con còn lại hay không. Nhưng mà điều không may mắn là đến ngày thứ 18 là chúng tôi là lấy mẫu máu cũng như là mẫu que, mẫu swab từ trong cái đường mũi cũng như là trong cái ruột già của con heo, thì chúng tôi kiểm tra là cả hai cái nhóm A và B đều không có heo nó nhiễm cái virus ASF, và chúng tôi nhận định là có lẽ là mình cho con heo ra khỏi chuồng sớm quá, bắt đầu cho vào ngày thứ 2 mà ngày thứ 6 đã loại ra rồi, cho nên nó chưa đủ cái thời gian lâu để nó truyền cái virus ASF qua những cái con heo khỏe mạnh. So we decided on day 19 that we will do the challenge again. So in this time, we selected 3 pigs from the remaining 10 pigs, and then we injected them again with the Georgia 07 strain at the dose of about 1,000 units. We injected all those 3 pigs from each pen with live virus again. And then in this time, the infected pig versus the contact pig ratio became 1:2. So you have much higher infection ratio. Cái giai đoạn 1 đó, quý vị thấy là trong 12 con heo thì chỉ có 2 con heo nhiễm bệnh thôi, cho nên cái tỷ lệ là 1:6, và cái thời gian nó tiếp xúc với lại 10 con heo khỏe mạnh là từ ngày thứ 2 tới ngày thứ 6 chỉ có 4 ngày thôi. Đó là lý do mà có lẽ cái tỷ lệ giữa heo nhiễm bệnh với heo khỏe nó thấp, và cái thứ hai thời gian ngắn thì có thể nó sẽ không có truyền cái virus ASF này vào con heo khỏe mạnh. Do đó đến ngày 19 thì trong mỗi chuồng như vậy nó còn lại 10 con, thì chúng tôi bắt ra 3 con và chúng tôi cũng tiêm cái virus ASF với cùng một liều và cùng một cái dòng như là cái giai đoạn 1. Và như vậy là lúc này trong mỗi chuồng nó còn chỉ có 10 con và chúng tôi tiêm đến 3 con, thì cái tỷ lệ mà giữa heo mà bị nhiễm bệnh và heo không nhiễm bệnh là nó tăng lên rất là nhiều. Coi như 3 con heo nhiễm bệnh trên 7 con heo không nhiễm bệnh, thì tỷ lệ heo nhiễm bệnh và không nhiễm bệnh là tỷ lệ 1:2, nó giảm xuống rất nhiều so với cái giai đoạn 1. Yep. Then we followed all the pig all the way to the end of study, which is day 31. That's the time when we have to stop. We have to stop the experiment because the time spot the lab allowed us has run out, so we have to stop the study at day 31. Và như vậy thì sau khi mà tiêm 3 con heo trên khỏe mạnh, tiêm virus trên mỗi chuồng chúng tôi, vào ngày 19 thì chúng tôi sẽ thả lại để cho nó cùng sống với lại 7 con heo khỏe mạnh còn lại, và chúng tôi tiến hành cái thử nghiệm từ cái ngày 19 cho đến ngày 31 là chúng tôi phải kết thúc, tại vì cái phòng nghiên cứu này nó có những cái nghiên cứu nó xếp hàng với nhau, thì chúng tôi không thể kéo dài, cho nên chúng tôi kết thúc cái thí nghiệm vào cái ngày thứ 31, và chúng tôi cũng lấy mẫu máu cũng như là lấy mẫu các cái mô để chúng tôi kiểm tra cái virus. So let's look at the result. This picture, this slide over here shows the temperature. We tracked all the pigs in this study. We tracked their temperature. As you can see on the top is the plasma group, the pig's temperature on each days, how they
behaved. As you can see on the top, the first two Trojans, this is the red line, it's for those first two Trojans. As you can see, their temperature goes up, and on day 6 we euthanized them. And then this one over here, those 3 pigs, the 3 red line over here, those are the second Trojans, the second round Trojans. We injected them with ASF. As you can see, their temperature goes up. One of them goes pretty high and died. The other 2 goes up and stayed around the higher temperature, but not that high. And those 2 actually survived until the end of the study. If you compare that. Okay, go ahead, Yanbin. Yeah, if you compare those 3 Trojans against the control diet, all 3 Trojans, they got a pretty high fever, and they all naturally died because of the ASF infections. So 2 pigs survived with plasma group, 3 pigs all died with control group. Như vậy thì quý vị thấy qua hai cái đồ thị, là cái đồ thị phía trên là nói về cái thân nhiệt của cái nhóm mà có bổ sung 8% cái bột huyết tương á, thì tôi giải thích ở đây chúng ta có 12 con heo trong mỗi chuồng, trong mỗi nhóm. Thì cái TJ1 là 2 cái con heo mà được tiêm vaccine ở giai đoạn 1 á, là ngày 0 á, rồi sau đó ngày thứ 2 chúng ta cho vào chuồng với 10 cái con khỏe mạnh. Còn 3 cái con 8, 9, 10 là Trojan 2, có nghĩa là những con heo được tiêm cái virus giai đoạn 2, có nghĩa là vào cái ngày thứ 19 của thí nghiệm. Còn lại là những con heo là 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 là 7 con không được tiêm, 7 con khỏe mạnh. Thì sau khi mà chúng tôi bắt đầu thí nghiệm là 4 ngày trước cái ngày 0, thì chúng tôi hàng ngày theo dõi cái thân nhiệt của từng con heo một. Thì như vậy là đối với lại 2 con heo mà tiêm cái virus vào cái ngày 0 á, ngày thứ 2 để thả vào chuồng á, thì chúng ta thấy bắt đầu là cái ngưỡng 40.5, cái đường đỏ đây là cái ngưỡng mà trên đó thì mình coi là con heo nó bắt đầu bị sốt rồi. Còn dưới 40.5 có nghĩa là con heo có cái thân nhiệt bình thường. Thì chúng ta thấy là từ ngày thứ 3 trở đi bắt đầu là 2 cái con heo mà chúng ta tiêm virus bắt đầu nó sốt, nhiệt độ nó cao hơn 40.5. Thì ngày thứ 6 mình lấy ra, rồi sau đó mình tiếp tục đến ngày thứ 19 á, là bắt đầu mình tiêm thêm cho 3 con Trojan nữa, thì nhiệt độ đang bình thường. Và đến sau đó thì quý vị thấy cái nhiệt độ nó bắt đầu nó tăng lên. 3 con heo màu đỏ đây là tiêm virus lần 2. Và đặc biệt có một con á, là nó chết vào ngày thứ 25, là nó kết thúc ở đây. Còn 2 con còn lại á, thì mặc dù là thân nhiệt nó trên cái ngưỡng sốt mà nó có cái xu hướng nó hạ xuống, và nó còn sống cho đến ngày kết thúc thí nghiệm là ngày thứ 31. Trong khi ở cái nhóm đối chứng là không có bổ sung cái bột huyết tương á, thì tương tự như vậy, giai đoạn 1 là đến ngày thứ 6 thì 2 con heo mà tiêm virus nó đều sốt và chúng tôi đưa ra khỏi cái chuồng. Và sau đó cũng như tương tự như vậy là đến ngày thứ 19 ở đây bắt đầu mình tiêm 3 con heo và mình cũng cho lại chuồng. Thì như vậy là chúng ta thấy rõ ràng là tới ngày thứ 23 là một con chết, ngày 25 là con thứ nhì chết, và ngày thứ 26 là con thứ 3 chết. Có nghĩa là trong cái nghiệm thức đối chứng này, cái nhóm đối chứng này, thì cả 3 con heo tiêm cái virus ASF giai đoạn 2 đều chết hết. Trong khi cái nghiệm thức mà bổ sung bột huyết tương thì nó còn lại sống 2 con đến ngày tuổi thứ 31. Và chúng ta nhìn cái diễn biến nhiệt độ thì chúng ta cũng thấy là đặc biệt là cái nhóm đối chứng này nó có cái thân nhiệt ở cái giai đoạn cuối trước khi kết thúc thí nghiệm thì nó cao hơn so với cái nhóm đối chứng ở trên những cái con heo khỏe mạnh. Kể cả những con heo mà có tiêm cái virus ASF giai đoạn 2 thì thân nhiệt nó cũng có vẻ là diễn biến theo cái xu hướng là tăng hơn so với 3 con heo được tiêm ASF virus ở cái nghiệm thức bổ sung bột huyết tương. So if you can look at those colored lines, and those are the contact pig. Again, if you look at the top slide, top picture over here, that's the plasma group. As you can see, those contact pigs in the plasma group, they didn't really start to have any fevers until the last 2 days of the study. If you compare that with the control group, those contact pigs really started having fever much earlier, much quicker than the plasma group. That's indicating the control group, those pigs in the control group, they're starting to contracting
African swine fever and start to develop the clinical symptoms much earlier than the plasma group. Và như vậy chúng ta nhìn vào hai cái đồ thị này ở cái nhóm là bổ sung cái bột huyết tương thì chúng ta thấy là kết thúc thí nghiệm vào ngày thứ 31, thì ở đây là ngày thứ 30 thì chỉ có một số ít con heo trong cái nhóm mà heo khỏe mạnh mà tiếp xúc với heo mà có tiêm virus nó mới có cái thân nhiệt trên 40.5 là nó bị sốt thôi. Và nó bị sốt ở cái ngày gần như là 2 ngày cuối cùng của cái thí nghiệm. Trong khi đó ở cái nghiệm thức đối chứng thì chúng ta thấy là cái số lượng heo mà tiếp xúc chứ không phải tiêm virus nó có cái thân nhiệt trên 40.5 nó diễn ra sớm hơn, khoảng ngày 25, 26 là nó đã có rồi, và cái số lượng heo nó bị sốt ở vào cái giai đoạn ngày 25, 26 cho đến cái ngày 31 là cái ngày kết thúc thí nghiệm là cái số lượng nó nhiều hơn. Như vậy chúng tôi kết luận là cái việc bổ sung cái bột huyết tương này vào trong cái thức ăn cho con heo con nó làm giúp duy trì, nó tăng cường cái miễn dịch và nó kéo dài cái thời gian nhiễm cái virus ASFV từ con heo khỏe mạnh từ con heo bị nhiễm virus sang con heo khỏe mạnh thông qua cái việc đo thân nhiệt hàng ngày này. So, and this slide basically is the average the temperature of the contact pigs. Basically show the same conclusion as the previous slides. The contact pig, they have in plasma group, which are showing here in the red, they had a lower temperature and they started to have the plasma group started getting high fever at the later stage compared to the control group. Thì như vậy là chúng tôi tách riêng cái nhóm heo mà tiêm cái virus ra, thì còn lại cái nhóm heo khỏe mạnh mà heo mà tiếp xúc với những con heo tiêm virus, thì cái nhóm mà bổ sung cái bột huyết tương là cái đường màu đỏ và cái đường màu xanh đen là cái nhóm đối chứng là không bổ sung bột huyết tương. Thì chúng tôi đo thân nhiệt hàng ngày từ ngày bắt đầu thí nghiệm cho đến ngày kết thúc, thì chúng ta thấy là vào cái giai đoạn cuối sau khi mà đưa 3 con heo mà tiêm virus lần 2 vào thì đến cái ngày khoảng từ 26, 27 là cái nhóm thân nhiệt bình quân của cái nhóm mà không có bổ sung bột huyết tương là nó tăng lên, là nó bị sốt. Trong khi cái nhóm mà có bổ sung bột huyết tương thì cái thân nhiệt nó duy trì dưới 40 độ C cho đến cái ngày 29, 30 thì nó mới tăng lên. Có nghĩa là cái thân nhiệt nó thấp hơn, cái số lượng heo, cái tỷ lệ heo nó bị sốt nó thấp hơn là cái nhóm đối chứng. This slide basically shows the similar story as I showed you earlier, but this slide over here is just a more detailed way to look at the fate of each pig at each experimental days. The green over here means the green box over here means that particular pig on that particular day, his temperature was below 40.5 degrees, so he didn't have any fevers if the box is green. If the box is purple, that means that pig on that day started to having high fevers. As you can see over here, this is the first Trojans, the first two pig, and this is 3 pig over here. That's the second Trojans. The second Trojan, as you can see, they developed fever, but 2 of them didn't die. One of the second Trojans died naturally on day 26. And also, if you look at the contact pigs, two of the contact pig didn't really start to have any fever until at the end of the study even. Some of the pig did started to have fevers, but they only started to have fevers from day 30 or day 31. So really at the late stage of the experiment. Thì như vậy là cái đồ thị này quý vị thấy là chúng tôi đo thân nhiệt của từng con heo. Thí nghiệm mình có tổng cộng là 12 con, từ cái ngày mới đưa vào chuồng là 4 ngày trước khi bắt đầu cho đến cái ngày 31 là ngày kết thúc. Thì mỗi con heo như vậy mỗi ngày nó sẽ có một cái ô. Nếu cái ô mà nó có cái màu xanh như thế này có nghĩa là con heo nó không bị sốt và cái thân nhiệt của nó là dưới 40,5 độ C. Còn cái thân nhiệt những con heo mà nó có cái màu hồng ví dụ như thế này thì chứng tỏ là nó bị sốt và thân nhiệt nó trên 40,5 độ C. Thì quý vị thấy là cái tiêm virus giai đoạn 1 ngày 0 thì có 2 con, ngày thứ 2 đưa vào chuồng, sau đó ngày thứ 6 thì lấy 2 con heo này ra, và cái giai đoạn 2 là tiếp tục tiêm 3 con heo trong số 10 con còn lại trong mỗi nhóm vào ngày thứ 19.
và sau đó thả 3 con heo này vào chuồng chung sống với 7 cái con heo khỏe mạnh còn lại. Thì chúng ta thấy là ở cái nhóm A là nhóm có bổ sung bột huyết tương, thì chúng ta thấy là cái số lượng heo mà nó bị sốt là nó giảm, nó thấp hơn. Ví dụ tới ngày 31 thì mới có con số 1 và con số 2 nó bị sốt, và con số 4 thì sốt từ ngày 30, ngày 31, và như vậy là có một con sốt vào ngày 31, còn có 2 con là nó không bị sốt cho đến khi kết thúc thí nghiệm. Trong khi đó thì đối với heo 3 cái con mà tiêm virus giai đoạn 2 thì chúng ta thấy là sau khi tiêm khoảng 2 ngày bắt đầu nó sốt, và đến ngày 26 thì có một con chết, 2 con còn lại cũng bị sốt nhưng mà nó sống cho đến cái ngày kết thúc thí nghiệm là ngày thứ 31. Yeah, if you compare this slide over here shows the control group. As you can see, the second Trojans, those 3 pigs, all died naturally by infection, and the contact pig in the control group all developed fever much quicker than the plasma group. Và chúng ta nhìn vào cái đồ thị này đối với cái nhóm đối chứng thì chúng ta thấy rõ ràng là 3 cái con heo mà chúng ta tiêm cái giai đoạn 2 vào ngày thứ 19 thì nó đều chết hết. Một con chết vào ngày 23, một con chết vào ngày thứ 25, 26 và một con chết vào ngày thứ 27. Có nghĩa là nó không đi đến cuối thí nghiệm, trong khi cái nghiệm thức bổ sung huyết tương thì có 2 con heo tiêm virus giai đoạn 2 nó còn sống. Và chúng ta nhìn 7 con heo còn lại là 7 con heo tiếp xúc với lại 3 cái con heo mà tiêm cái virus giai đoạn 2 thì tất cả 7 con heo này nó đều bị sốt hết, trong khi cái nghiệm thức bổ sung huyết tương thì có 2 con nó không bị sốt, và cái thời gian nó bắt đầu phát sốt thì nó sớm hơn so với cái nghiệm thức bổ sung huyết tương. Yeah, we also measured, we collected their samples and their, blood samples and nostril swab and rectal swabs from all the pigs we studied in this experiment. So we collected their samples, and we also ran the PCR test on those samples, try to determine the viral load or viral concentration in those samples, and to see if there are differences between the dietary groups. What we found is, if you look at over here, the DNA copies of ASF DNAs in those samples, in blood sample, nostril swab, or rectal swab, and this is the Trojan pig. This is the pig we artificially injected them with African swine fever virus. As you can see, the plasma group, the DNA copies in the blood, in the nostril, and in rectal samples, the DNA copy are much lower compared to control group. There are 44 times or 59.7 times or 7.8 times lower compared to the control group. So that the African swine fever virus concentrations in those Trojan pigs are much lower. Thì như vậy chúng ta quý vị thấy là hai cái bảng này là cùng số liệu, một bên trái bằng tiếng Anh, bên phải bằng tiếng Việt thôi. Thì Dr. Yanbin trình bày cái bên trái bằng tiếng Anh, thì tôi sẽ trình bày cái hình bên phải bằng tiếng Việt. Thì như vậy là sau 6 ngày sau khi tiêm virus thì chúng tôi sẽ lấy mẫu máu cũng như lấy mẫu swab ở mũi và trực tràng để là định lượng cái lượng virus nó nhiễm sau 6 ngày sau khi tiêm virus. Thì chúng tôi thấy rằng là ở cái nghiệm thức mà tiêm cái bổ sung cái bột huyết tương cũng so với cái nghiệm thức đối chứng, cái CT trung bình này là cái số vòng khi chúng ta chạy PCR nguyên tắc để nó xuất hiện cái mẫu dương tính đó, thì cái con số đó càng thấp thì nó có nghĩa là nó càng nhiễm nhiều virus. Và con số càng cao thì nó nhiễm ít virus, và con số càng thấp thì nó nhiễm nhiều virus, cho nên chúng ta chạy ít vòng là nó đã xuất hiện cái mẫu dương tính. Thì quan trọng là cái chỉ tiêu dưới cùng đây là số lượng copy của cái DNA của con virus ASFV thì ở cái nghiệm thức bổ sung cái bột huyết tương quý vị mình thấy cái số liệu ở đây ở 3 cái mẫu máu, mẫu swab mũi cũng như trực tràng, trong khi ở cái nhóm đối chứng thì nó có cái số liệu lớn hơn nhiều, cái số lượng nó lớn hơn nhiều. Nếu chúng ta so mẫu máu thì chúng ta lấy con số dưới này chúng ta chia số trên thì nó gấp 44 lần, tương tự như vậy ở mũi thì gấp 59,7 lần và ở trực tràng thì nó gấp 7,8 lần.
And this slide shows the contact peak at the end of the study on day 31. Again, on all the samples we collected, blood, nasal, and rectal, the DNA copies in plasma group was much lower in the blood group, in the blood, and also in the nasal swab. They were 140 times lower or 7.5 times lower in nasal swab. They were higher in the rectal swab, but as you can see, the CT value or the DNA copies are very, very low. So that probably, the result here are not that, as accurate as probably other samples. But the story is the same. By feeding plasma, reduced the DNA, the virus concentrations in the contact peak as well. Và cái slide này, cái bảng bên phải cho chúng ta biết là cái lượng virus ASF trong mẫu máu cũng như là mẫu que test mũi cũng như là trực tràng của cái nhóm heo tiếp xúc. Hồi nãy mình nói nhóm heo mà có tiêm virus ở ngày thứ 31 là ngày chúng ta kết thúc cái thí nghiệm. Thì tương tự như vậy thì quý vị cũng thấy là cái số lượng cái copy DNA của con virus ASF ở cái nghiệm thức mà có bổ sung bột huyết tương là nó thấp hơn nghiệm thức đấu trứng. Ví dụ ở cái mẫu máu là nó thấp hơn khoảng 140.5 lần. Ở cái mẫu mà que test ở mũi thì nó thấp hơn 7.5 lần. Tuy nhiên ở cái mẫu trực tràng thì chúng tôi thấy là ở cái nhóm đấu trứng nó lại thấp hơn. Thì chúng tôi lý giải là có lẽ là do là cái số lượng copy DNA này nó quá thấp, cái lượng nó nhiễm quá thấp, cho nên có thể là cái thông tin, cái việc mà chúng tôi tính toán cái số lượng copy từ cái mẫu ra có thể nó không chính xác. Nhưng mà rõ ràng chúng ta thấy là qua cái việc mà lấy mẫu ở các cái vị trí khác nhau, các cái mô khác nhau, ở cả con heo mà tiếp xúc cũng như là con heo tiêm virus thì cái số lượng virus ở cái nhóm mà có bổ sung cái bột huyết tương thì nó thấp hơn nhiều so với cái nhóm đấu trứng. So we also collected the lymph node from the children pig as well. This is the lymph node data. As you can see, we have gastrohepatic node, spleen or tonsil, all kind of lymph node. And the result is the same. By feeding plasma, we were able to see the viruses in the lymph node from the children pig was reduced by 375 times, or even like over 2,900 times lower viral load in the plasma group. Và như vậy thì ngoài cái việc mà lấy mẫu ở trong máu cũng như là ở mũi cũng như là ở cái trực tràng thì ngoài ra chúng tôi cũng lấy mẫu ở những cái vị trí khác. Ví dụ như là cái vị trí là nút gan ruột hay là cái lách của con heo, hoặc là cái phần vị trí ở sau họng cũng như cái tuyến hàm dưới và cũng như là cái khu vực ngay cái họng chỗ cái tuyến amidan, thì chúng tôi đều thấy là cái tải lượng virus, số lượng copy của cái virus ở cái nghiệm thức đấu trứng nó đều cao hơn nhiều so với cái nghiệm thức hay cái nhóm mà có bổ sung cái bột huyết tương. Từ các quý vị đây là cái số lần mà trên lệch 375,9 lần vân vân. Đặc biệt là ở cái vị trí là tuyến hàm dưới này có thể nó gần 3.000 lần. We see the similar things with the contact peak as well. At the end of the study, we saw by feeding plasma, the virus load was reduced by 73.5 all the way to 1,200 times lower viral load between plasma group and the control group. Tương tự như vậy thì trên cái nhóm heo tiếp xúc, có nghĩa là không có tiêm cái virus ASF, thì chúng tôi thấy cái quy luật tương tự nó cũng diễn ra ở các cái vị trí lấy mẫu khác nhau. Thì cái số lượng của cái DNA của cái virus ASF nó cao hơn từ 73,5 cho đến là 1.270 lần so với cái nhóm mà có bổ sung cái bột huyết tương. So in conclusion, from this study, we can see plasma did reduce the African swine fever virus load in samples of children pigs, and also reduced the viral load in the contact pig in all the tissues as well. And by feeding plasma, we may have delayed the infection or onset of the clinical sign in the contact pigs, because we think that because that was due to the reduced viral load
or the virus threaded by the children pigs. And we do think using plasma in the feed in the African swine fever endemic region may reduce the risk of infectivity by contact. Thì như vậy tóm lại qua cái bài trình bày của tôi thì quý vị có thể thấy là cái việc mà bổ sung cái bột huyết tương heo sấy phun vào trong thức ăn nó giảm cái lượng virus ASF trong các cái mẫu mà chúng ta lấy, ví dụ như mẫu máu, mẫu swab mũi cũng như trực tràng trên heo mà được tiêm virus, cũng như con heo mà tiếp xúc với những con heo bị nhiễm bệnh. Và cái bổ sung cái bột huyết tương heo sấy phun này vào trong thức ăn có thể làm chậm cái quá trình nhiễm bệnh, nó coi như nó kéo dài hơn, và cái sự xuất hiện cái dấu hiệu lâm sàng ở heo tiếp xúc nó cũng chậm hơn so với nhóm đấu trứng, vì chúng ta thấy rõ ràng là cái số lượng virus nó nhiễm vào so với cái nhóm đấu trứng thì nó sẽ thấp hơn nhiều. Do đó đó lý do mà nó kéo dài hơn, nó nhiễm bệnh chậm hơn và dấu hiệu lâm sàng nó cũng xuất hiện thấp hơn. Chính vì vậy mà chúng tôi đề nghị là bên cạnh cái việc mà chúng ta có thể phát triển vaccine trong tương lai để ngừa cái bệnh ASF này, thì chúng ta có một cái cách tiếp cận khác là sử dụng cái thức ăn có bổ sung cái bột huyết tương heo sấy phun vào trong cái khẩu phần thức ăn cho heo, đặc biệt là heo con ở những cái vùng mà thường xảy ra dịch bệnh, thì có thể nó làm giảm cái nguy cơ lây nhiễm thông qua tiếp xúc. And this is the last slide I have. I thank you for your attention, for listening to me to talk about this very interesting research. And I also want to just emphasize, this research was on African swine fever virus. We do have, research trials on other diseases as well, PEDV and PRRS, other, virus challenged research as well. In those studies, we also should see a very good response with both porcine plasma and also bovine plasma in those particular research. I can share with you, if you're interested, I can share with you those research papers we have published in the past. But I do think, as our swine industry are facing even greater challenges from the viruses, from other pathogens, we do think plasma as a very unique tool in your toolbox can play a very important role to keep your pigs healthy and to make sure you're making money from your swine operation. Đây là cái slide cuối cùng trong cái bài trình bày của tôi. Thì thực ra thì hôm nay tôi chia sẻ với quý vị về cái vai trò, cái tác dụng của cái bột huyết tương sấy phun trên heo cũng như trên bò. Khi bổ sung vào thức ăn của heo thì nó làm coi như là gia tăng cái tỷ lệ sống, làm giảm cái quá trình nhiễm bệnh lại, vì nó tăng cường cái sức khỏe đường ruột trên con heo đối với cái virus ASF. Thì bên cạnh cái virus ASF thì chúng tôi cũng tiến hành những cái nghiên cứu tương tự trên các cái mầm bệnh virus khác, và kết quả nó cũng rất là khả quan, và chúng tôi cũng rất là sẵn lòng sẽ chia sẻ những cái thông tin này. Nếu quý vị có nhu cầu thì sẽ xin liên hệ với chúng tôi để chia sẻ những cái thông tin nghiên cứu đó. Và thông qua cái bài trình bày của mình thì tôi cũng muốn kết luận là chúng ta có nhiều cái cách tiếp cận, trong đó có thể là cân nhắc cái việc sử dụng cái bột huyết tương sấy phun này để bổ sung vào trong cái thức ăn của heo, đặc biệt là heo con, giúp duy trì cái sức khỏe đường ruột để hạn chế cái việc xâm nhập cũng như là nhiễm cái virus này ở trên cái đàn heo chúng ta, giúp cho chúng ta phòng được cái bệnh này cũng như là tăng được cái lợi nhuận từ cái ngành chăn nuôi heo. Một lần nữa xin chân thành cảm ơn quý vị. Great, thank you for your attention. Stop sharing. All right, thank you, Dr. Yanbin and Dr. Tree, for very fruitful information and very, very technical. Unfortunately, we are passing about 30 minutes time, but I hope the audience can stay with us. We may finish the webinar later by about 15 to 30 minutes. Như vậy thì chúng ta vừa mới kết thúc cái bài trình bày thứ nhì của tiến sĩ Yanbin, và tôi hy vọng rằng là đây là một cái bài trình bày cung cấp cho quý vị rất nhiều cái thông tin hữu ích. Do đó so với cái lịch trình của cái hội thảo hôm nay thì nó hơi bị trễ, khoảng 15-20 phút rồi,
thì tôi cũng rất là hy vọng còn một bài trình bày nữa là phần cuối cùng, là cái phần mà trao đổi, giải đáp thắc mắc quý vị, và mong quý vị dành thời gian để cùng tham dự cái hội thảo chúng tôi đến giờ phút cuối cùng. You already heard about the technical and research data that APC has done. Coming to the next topic would be about the application of spray-dried plasma protein to enhance piglet growth and performance by Dr. Megan Edwards. Thì như vậy là cái bài trình bày cuối cùng trong hội thảo hôm nay là chúng tôi trân trọng giới thiệu tiến sĩ Megan sẽ trình bày của vai trò của cái bột huyết thương sấy phun trên cái thành tích cũng như khả năng kháng bệnh của heo con. To save the time, I will not introduce much. Let Dr. Megan speak on her topic, and then we're gonna come back to question and answer. Thank you. Okay, thì để tiết kiệm thời gian thì tôi sẽ mời tiến sĩ Megan để trực tiếp trình bày luôn, và sau đó chúng ta sẽ đến cái phần mà giải đáp thắc mắc. Please bear with me for 1 minute. I just realized I opened the English version, not the Vietnamese version. I'm just going to stop sharing for 1 minute. Okay. So, ladies and gentlemen, if you have any question related to the technical presentation earlier, or even with the topic of Dr. Megan, due to the time constraint, you may put your question together with your email, and then Mr. Ramesh, Dr. Yanbin, and Dr. Megan can reply afterward if we cannot finish during the time. Thank you very much. Okay. Okay, we got it. Great. Okay. So thanks very much to APC for inviting me here today. I'm going to share with you some of the application side and functional value of spray-dried plasma. Đầu tiên thì tôi xin trân trọng cảm ơn công ty APC đã có lời mời tôi để tham dự hội thảo này, và tôi sẽ trình bày về vai trò của bột huyết tương sấy phun trên cái thành tích của heo. So first of all, spray-dried plasma protein is a very rich source of protein, and it's very highly digested. It has Okay, go ahead. It has an umami flavor profile, which is the natural preference of a pig. And in addition to the nutritional value of spray-dried plasma, it's also a very rich source of bioactive proteins and other immune compounds. Và đầu tiên thì tôi cũng mới giới thiệu tổng quan cách ngắn gọn về cái dinh dưỡng của cái bột huyết tương sấy phun. Thì đây là một cái loại nguyên liệu có cái hàm lượng protein cao khoảng 78% và có độ tiêu hóa cao trên heo. Ví dụ độ tiêu hóa protein nó khoảng trung bình khoảng 86,5%. Ngoài ra là cái bột huyết tương này có cái vị ngọt của cái thịt đó, cho nên là nó rất là ngon miệng, nó kích thích con heo ăn được nhiều. Và trong cái bột huyết tương sấy phun này, như quý vị thấy đã trình bày qua cái bài vừa rồi, thì nó có chứa những cái protein có cái hoạt tính sinh học cao. So the true value of plasma is closely linked to the functional value of plasma, and these functional values deliver a range of health benefits. Thì như vậy thì ngoài cái vai trò về mặt dinh dưỡng thì nó có những cái protein có hoạt tính sinh học, do đó nó mang lại những cái lợi ích về mặt sức khỏe, ví dụ như là cái tác động chia sẻ miễn dịch, cái thay đổi siêu hoạt hóa miễn dịch khi bị nhiễm các cái mầm bệnh, cũng như là nó duy trì cái hàng rào vật lý bảo vệ, giảm viêm, và nó có thể điều chỉnh cái sự phát triển của hệ vi sinh đường ruột, v.v. So in general, the overall benefit is that it is immune sparing, and it is able to deliver this benefit by regulating the response of the immune system. In particular, it's able to maintain the structure of the intestine, reduce inflammation, and modulate the microflora. And all of these benefits combined allow us to convert more nutrients into growth and less into immunity. Thì như vậy thì
Chúng ta biết được cái vai trò của bột huyết tương này nó không chỉ là một cái nguồn protein để cung cấp cho con heo không, mà nó còn có những cái hoạt chất ở trong đó, có cái hoạt tính sinh học, nó giúp duy trì được cái lớp tế bào biểu mô, cái sự khỏe mạnh của lớp tế bào biểu mô, cho nên nó sẽ giảm được cái viêm, cũng như nó điều biến được cái sự phát triển của cái hệ vi sinh trong đường ruột, đặc biệt là nó thúc đẩy cái sự phát triển của những cái vi khuẩn có lợi trong đường ruột. Cho nên khi chúng ta bổ sung cái bột huyết tương này vào trong cái thức ăn cho heo thì ngoài cái khía cạnh dinh dưỡng mà nó mang lại thì nó còn mang lại một số cái lợi ích khác về mặt sức khỏe cho con heo nữa. Sorry. So this data here is a meta-analysis that was recently published about the use of plasma from all different sources in pigs. And the data I'm showing here is the summary data for the use of plasma either in the first 7, 14, 21 or 28 days after weaning. Và quý vị thấy cái đồ thị này là chúng tôi phân tích cái sự cải thiện về cái thành tích tăng trưởng cũng như là cái lượng thức ăn ăn vào của con heo con 28 ngày. Thì chúng tôi chia làm 4 cái khoảng là từ ngày 0 đến ngày 7, rồi ngày 0 đến ngày 14, ngày 0 đến ngày 21 và cuối cùng là ngày 0 đến ngày 28. So the first thing to notice is that the response is greatest in the first 7 days. And we cannot explain all of the improvement in growth performance just because of the improvement in appetite. Như vậy thì chúng ta thấy chúng ta chia làm 4 cái giai đoạn đó, thì cái giai đoạn mà cái việc bổ sung cái bột huyết tương này nó thể hiện cái thành tích rõ nhất về tăng trưởng cũng như là cái lượng ăn vào là trong 7 ngày đầu tiên. Rồi sau đó là đến ngày thứ 14, ngày 21, ngày 28 thì nó có giảm xuống, nhưng mà so với đối chứng thì nó vẫn tốt hơn. The other important thing to note here is the very nice reduction in feed conversion efficiency lasts for the first 14 days. And this is where we get this nice immune modulation benefit. Một cái chỉ tiêu rất quan trọng mà người chăn nuôi quan tâm đó là cái hệ số chuyển đổi thức ăn. Thì nó cũng thể hiện rõ nhất là ở 7 ngày đầu nó giảm 0,3, mà 14 ngày đầu thì nó giảm 0,28. Nhưng mà nếu mình so sánh từ từ đến ngày thứ 28 thì nó giảm khoảng 0,02 so với cái đối chứng. And lastly, the benefit is still evident at up to 28 days post-weaning. Và như vậy rõ ràng là sau khai sữa 28 ngày nếu chúng ta vẫn tiếp tục duy trì bổ sung cái bột huyết tương này vào thức ăn thì nó vẫn mang lại cái hiệu quả, có nghĩa nó làm giảm cái FCA so với cái đối chứng. So here is some data from the same meta-analysis. I've just pulled out the data that does a direct and fair comparison between the published studies for porcine plasma versus bovine plasma in the first 7 days after weaning. Như vậy thì cái đồ thị này thì chúng tôi tiến hành so sánh xem giữa cái bột huyết tương sấy phun mà có nguồn gốc từ heo và cái loại thứ hai là có nguồn gốc từ bò. Trong 7 ngày đầu sau khi cai sữa, khi bổ sung vào thức ăn thì nó có cái sự khác biệt hay không? Quý vị thấy để ý cái bên phải đây, khi tôi dịch ra nó có một cái lỗi. Cái này không phải là cái bên trái là ADG, còn cái bên phải là ADFI, có nghĩa là cái lượng ăn chứ không phải là cái tăng trọng. Mời quý vị ghi chú lại cái chỗ này giúp. So it's probably important for me to point out that the nutritional specification of bovine plasma and porcine plasma are the same. So from a kilo to kilo comparison, they are identical in terms of the level of crude protein and the amino acids. So there's no nutritional difference between the two products. Và qua hai cái đồ thị này về cái lượng ăn cũng như là cái tăng trưởng của heo sau 7 ngày, khi chúng tôi so sánh giữa hai cái loại bột huyết tương này thì chúng tôi phân tích dữ liệu thì cảm thấy là không có cái sự khác biệt về mặt thống kê giữa hai cái nguồn bột huyết tương này, coi như là có nghĩa là phân tích về mặt protein cũng như là cái hàm lượng các amino acid vân vân thì nó cũng tương đồng với nhau, và cái thành tích khi chúng ta bổ sung vào thức ăn cho heo thì nó cũng tương tự với nhau. So the data on the left is average daily gain, and it shows that there is no difference in the growth performance of pigs, whether they're weaned at 21 days or 28 days, and whether they're offered porcine or bovine plasma. Và cái đồ thị bên trái thì chúng ta thấy là về mặt ADG tăng trọng hàng ngày thì nó tương tự nhau, gần như nó bằng nhau sau 21 ngày, và cũng như là sau khi
sau 28 ngày. The data on the right is mislabeled. It's actually average daily feed intake. And as you can see, there is a slight numerical tendency for porcine plasma to boost appetite ever so slightly more than bovine plasma. Như vậy, và đối với cái lượng ăn thì nó có sự khác biệt một chút xíu. Có nghĩa là cái lượng ăn mà con heo nó ăn vào thì đối với cái bột huyết tương mà từ heo á, thì nó có cải thiện hơn một chút xíu so với là cái bột huyết tương từ bò. But there were no statistical differences, and the author of the meta-analysis concluded that bovine and porcine plasma are equivalent and exchangeable. Dù là cái con số nó có khác nhau như quý vị thấy đây, nhưng mà khi mà xử lý thống kê thì nó không có sự khác biệt, có ý nghĩa thống kê. So this was an interesting study done in Canada, where they offered plasma for 14 days at 5%, and then for another 7 days at 2.5%. And in this study, they used bovine plasma. Và đây là một cái nghiên cứu cũng rất là hấp dẫn ở Canada. Thì trong cái nghiên cứu này thì mình có hai cái nghiệm thức. Nghiệm thức thứ nhất là cho ăn cái bột huyết tương sấy phun từ bò với cái hàm lượng bổ sung là 5% trong 14 ngày. Sau đó là giảm xuống còn 2,5% trong 7 ngày kế tiếp, và cái nghiệm thức đối chứng là không có bổ sung và chỉ bổ sung một số cái chất phụ gia khác. The other interesting thing about this study is that they decided in the control diet they would make the price equal to the plasma diet. So they invested heavily on additives. So, for example, organic acids and essential oils, etc., on the control diet, so that the price was equal between the two diets. Như vậy thì quý vị thấy là cái nghiệm thức đầu tiên là mình bổ sung cái bột huyết tương bò sấy phun thì chắc chắn nó sẽ tăng cái giá thành công thức lên. Còn cái nghiệm thức đối chứng thì không bổ sung, tuy nhiên là người ta cũng bổ sung một số cái chất phụ gia khác như là tinh dầu thiết yếu, axit hữu cơ vân vân. Nó cũng làm tăng giá của thức ăn lên, cho nên cái giá mỗi ký thức ăn của hai nghiệm thức này là tương đương nhau. Now they did follow the pigs through to the end of the nursery phase, and what they found is at the end of the nursery phase, so there would have been one diet that didn't contain plasma before they finished the experiment, and what they found is that the pigs were roughly 800 grams heavier at the nursery exit stage. Và như vậy khi cái kết thúc cái thí nghiệm này thì quý vị thấy là ở cái nghiệm thức đối chứng thì cái khối lượng bình quân của heo là 28.19 kg, rồi ở nghiệm thức mà có bổ sung cái bột huyết tương bò đó thì nó là 28.96, thì nó nặng hơn cái nghiệm thức đối chứng khoảng chừng 800 gram trên một con heo. In addition to the extra weight, they were also able to reduce the mortality by roughly 3%. Bên cạnh cái việc mà có cái tăng trọng lớn hơn, cái khối lượng cuối lớn hơn, thì ngoài ra cái việc bổ sung bột huyết tương vào đây nó cũng làm giảm tỷ lệ sống so với cái nhóm đối chứng là khoảng 3%. When they looked at the distribution of weights, they were able to clearly demonstrate a reduction in the percentage of light pigs. So in this study, they classified anything that was 23.6 kilos or less at the time of transfer to be considered a light pig, and they were able to reduce the percentage of light pigs by 6%. Như vậy thì ngoài ra còn một chỉ tiêu khác mà chúng tôi cũng tiến hành phân tích là khi kết thúc thí nghiệm thì chúng tôi chia heo ra làm 3 nhóm. Nhóm mà có cái khối lượng nhẹ đó, heo con, heo nhỏ đó, có khối lượng nhỏ đó, thì có khối lượng từ 23,6 kg trở xuống, và nhóm có khối lượng trung bình là từ 23,6 đến 33,6, và nhóm con heo lớn á, thì có khối lượng hơn 33,6 kg. Thì ở cái nghiệm thức mà bổ sung cái bột huyết tương thì chúng tôi thấy rằng là cái tỷ lệ heo nhỏ nó thấp hơn, tỷ lệ heo trung bình cũng như là nhóm heo lớn nó chiếm cái tỷ lệ cao hơn, mà nó cao hơn cái nghiệm thức đối chứng không bổ sung bột huyết tương khoảng 6%. Now, when you feed plasma, it does benefit all pigs equally in terms of increasing appetite, but the benefit that it provides in terms of immunity is more valuable to those smaller, weaker pigs in the commercial herd, and this is nicely demonstrated here in this study. Và như vậy là khi mà chúng ta bổ sung cái bột huyết tương này vào trong cái thức ăn của con heo, nó không chỉ là
tăng cái tính ngon miệng, giúp con heo nó ăn nhiều hơn, giúp cho nó tăng cái khối lượng nhanh hơn sau nó nghiệm thức đấu trứng, mà nó còn có một cái lợi ích rất là lớn khác, đó là cải thiện cái tính nguyên vẹn của đường ruột, nó bảo vệ được cái tính nguyên vẹn và cái sức khỏe của cái lớp tế bào biểu mô, do đó chúng sẽ mang lại nhiều cái lợi ích sau này. So more recently, so plasma has been used for around 30 years, but in the last few years, we're learning more and more about the magic of plasma. And there's been 2 publications recently that demonstrate the positive influence that plasma can have on the microflora in these pigs. Thầy thông qua rất là nhiều cái nghiên cứu trải dài 30 năm trở lại đây, thì rất là nhiều cái công trình nghiên cứu đã chứng minh là việc cái bổ sung cái bột huyết tương này vào trong thức ăn nó giúp thay đổi được cái hệ vi sinh trong cái đường ruột con heo theo cái hướng có lợi, là nó tăng được cái số lượng của các cái vi khuẩn có lợi trong đường ruột lên. And what these authors reported was that by using plasma in the nursery diets, they could reduce the percentage of pathogenic bacteria, at the same time as increasing the percentage of cellulose degrading bacteria, so they're your fiber fermenting bacteria, as well as increasing the percentage of butyrate producing bacteria. And butyrate is the main fuel for the large intestine. Và như vậy thì thông qua cái việc mà bổ sung cái bột huyết tương xếp phun này vào trong thức ăn, thì các cái công trình nghiên cứu cũng đã chứng minh được là nó giảm được cái số lượng vi khuẩn có hại, cũng như nó tăng được vi khuẩn có lợi, giúp tăng cường cái việc phân giải cellulose như Clostridium vân vân, và đặc biệt nó cũng tăng cái số lượng của vi khuẩn là Lactobacillus mà sinh ra được cái axit butyric là axit hữu cơ trong đường ruột, nó rất là có lợi. Now, when we see this increase in the lactobacillus species, so the butyrate producing species, what we see is an upregulation of some immune markers that are called toll-like receptors. And in this case, it's upregulating toll-like receptor 2, 4, and 9. Và như vậy thông qua cái việc mà tăng cái số lượng vi khuẩn mà lactic để sinh ra cái axit butyric, thì chúng tôi cũng thấy rằng nó giúp tăng cường cái điều chỉnh các cái điểm tiếp nhận cái toll-like receptor, cụ thể là cái R2, R4 và cái R9 trong cái đường ruột của con heo. And these toll-like receptors are really important for regulating the inflammatory response in the body. And this is why we are able to spare some of nutrition, or we're able to divert more nutrition to growth and less to immunity. Và như vậy thì thông qua cái cơ chế này, cái sự điều biến này nó có thể là giảm đến cái việc điều hòa cái đáp ứng viêm, nó giảm viêm và nó làm cho cái đường ruột tốt hơn, cho nên cái việc mà hấp thu các cái chất dinh dưỡng trong thức ăn thì nó sẽ được tăng cường, và như vậy nó sẽ mang lại cái lợi ích cho con heo. Now, these lactobacillus species are also associated with the upregulation of 2 other genes that are very important for barrier function. These are the TFF3 gene and the mucin 2 gene. Và việc gia tăng cái số lượng của cái chủng vi khuẩn Lactobacillus này trong cái đường ruột, nó cũng giúp tăng cường cái biểu hiện gen liên quan tới cái chức năng bảo vệ, cụ thể là cái TFF3 và cái MUC2. And as Yanbin explained very nicely, one of the best defenses that the body has is to maintain the physical barrier and integrity of the intestine. So this is why plasma is very useful. Và như vậy thì qua cái trình bày của Dr. Yanbin thì chúng ta thấy rất là rõ là cái việc bổ sung cái bột huyết tương này vào trong thức ăn nó giúp tăng cường cái sức khỏe đường ruột nói chung, cũng như là đặc biệt là cái lớp biểu mô ruột để nó giúp tăng cường cái quá trình mà tiêu hóa hấp thu dưỡng chất, và nó hạn chế cái sự xâm nhập của mầm bệnh vào trong cơ thể. And during the nursery phase, we have this lovely opportunity to manipulate the development of the microbiota in the pig. And as the pig approaches 10 weeks of age, it will stabilize its adult microbiota. So plasma is one tool that we have where we can help to speed up this stabilization of the microbiota and give the pig a more resilient gut. Và như vậy thì thông qua các cái nghiên cứu thì chúng ta thấy rằng trên con heo thịt
thì trong cái giai đoạn khoảng 70 ngày đầu thì cái hệ vi sinh đường ruột nó chưa có ổn định, và sau đó nó mới ổn định. Do đó cái việc chúng ta tiếp cận là chúng ta bổ sung những cái nguồn nguyên liệu thức ăn, ví dụ như bột huyết tương vào trong cái thức ăn trong cái giai đoạn đầu, có nghĩa là trong 70 ngày đầu, để nó giúp cái sự phát triển và giúp sự cân bằng cái hệ vi sinh đường ruột theo hướng là tăng cái số lượng cũng như mật độ của những cái vi khuẩn có lợi, thì nó giúp ổn định được cái hệ vi sinh đường ruột trong cái giai đoạn đầu cũng như là cái giai đoạn sau. Now, this study, again, recently published, they fed 2 phases of plasma. The first phase was 3% at 13 days, and then another 2% for another 13 days. Và đây là một cái nghiên cứu, quý vị thấy như cái bảng bên trái á, là người ta bổ sung cái bột huyết tương với cái tỷ lệ là 3% vào thức ăn trong 13 ngày đầu. Từ ngày 14 đến ngày 26 thì giảm cái hàm lượng, cái tỷ lệ bổ sung bột huyết tương xuống còn 2%. Now, they did stop this experiment a little bit earlier than the previous one I showed you, but the weight advantage here in this experiment is around 500 grams. What do you mean by 500 grams? The difference between the plasma and the control, they were 500 grams heavier per pig at the end of this experiment, but this experiment did stop earlier than the last one where I showed the 800 gram advantage. Okay. Và chúng ta thấy là cái bổ sung 13 ngày đầu, ngày 26 và ngày 4, kết thúc thí nghiệm là ngày 42, thì chúng ta thấy là cái sự chênh lệch về cái khối lượng trung bình của heo khi chúng ta kết thúc thí nghiệm ngày 42 ở cái nghiệm thức bổ sung cái bột huyết tương nó cao hơn cái nghiệm thức đấu trứng, nó khoảng chừng 500 gram thôi, nó thấp hơn là so với cái thí nghiệm hồi nãy trình bày, nó lệch nhau tới 800 gram. And another interesting parameter that they measured in this study was the medication cost per piglet. And they were able to reduce the medication cost per piglet by about 25% when using plasma. Và chúng ta nhìn vào cái chi phí thuốc điều trị ở đây, thì cái nghiệm thức đối chứng nó có cái chi phí thuốc điều trị cao hơn. Do đó việc chúng ta bổ sung cái bột huyết tương vào thức ăn nó giúp làm giảm cái chi phí thuốc điều trị 25% so với cái đối chứng. So over on the top right, they looked at the tight junction proteins, and this is a measure of intestinal integrity. And you can see that there is a numerical improvement for all 4 tight junction proteins when pigs were offered plasma. Thì như vậy là cái lý do vì sao mà khi chúng ta bổ sung cái bột huyết tương vào thức ăn, nó lại có cái sự cải thiện về cái khối lượng cuối cũng như giảm chi phí điều trị. Đó là bột huyết tương nó là một cái nguồn protein tốt, có cái tỷ lệ tiêu hóa cao, cho nên giúp tăng được cái thành tích tăng trưởng, và quan trọng hơn là giúp cải thiện được cái tính nguyên vẹn của đường ruột. Do đó nó sẽ cải thiện được cái tỷ lệ tiêu hóa cũng như hấp thu các cái dưỡng chất trong thức ăn, và nó bảo vệ cái hàng rào bảo vệ rất tốt, cho nên nó đem lại cái thành tích chung như là trong cái số liệu ở bảng trên. Now, this study was actually done as a 2x2 factorial design where they compared with and without plasma and with and without antibiotics. And what they find is that even in the presence of antibiotics, there's still a tendency for improvement in villus height. But this effect is even more pronounced when we feed plasma without antibiotics. Thì đây là một cái thí nghiệm mà 2x2 yếu tố, thì có hay là không có bổ sung cái bột huyết tương vào trong thức ăn, và có hay là không có sử dụng cái kháng sinh. Thì chúng tôi thấy rằng qua cái thí nghiệm này thì chúng tôi thấy rằng là cái biểu hiện liên kết chặt hội tràng là cái tight junction, cũng như là cái độ nhài nhung mao ở hội tràng là ở cái nghiệm thức có bổ sung mà plasma là cái bột huyết tương, nó đều tốt hơn so với cái nghiệm thức đối chứng. Okay, so this data I'm showing you here was for pigs that were fed 3% plasma, which is below the recommendation. I'm now going to show you another study with 5% plasma. Và như vậy thì trong nghiên cứu này là chúng tôi, quý vị thấy là cái hàm lượng bổ sung là chỉ có 3%, nhưng mà chúng tôi thì có đề nghị ở giai đoạn đầu là nên bổ sung với cái tỷ lệ cao hơn, và tôi sẽ trình bày với quý vị một cái nghiên cứu khác mà có cái tỷ lệ bổ sung bột huyết tương là 5%. So in this study, they fed 5% porcine plasma for 28 days. So it's quite a long application period, but here we get very good significance. They measured
sorry. Okay, go ahead. They measured similar markers. So they again had the tight junction proteins, and they also had these inflammatory markers. And you can see that there is a very significant effect of plasma in both the jejunum and in the ileum. Và như vậy là cái nghiên cứu này nó khác là chúng tôi tăng cái tỷ lệ bổ sung của bột sấy phun lên, huyết tương sấy phun lên là 5% và cho ăn trong thời gian dài hơn là 28 ngày. Thì chúng ta thấy cái đồ thị bên trái thì rõ ràng là các cái chỉ thị của protein liên kết chặt, cũng như chỉ thị của sự phân tiết tế bào hình trụ và sự bảo vệ ruột, cũng như là các cái receptor mà nhận biết vi khuẩn, virus, ký sinh trùng, nấm vân vân. Thì ở cái nghiệm thức đối chứng các cái chi tiêu này ở các nghiệm thức đối chứng là luôn luôn thấp hơn cái nghiệm thức mà có bổ sung cái bột huyết tương sấy phun, ở cả là ở cái đường ruột non giữa, cũng như là cái đoạn ruột non cuối, cũng như trong cái hội tràng đó. Now on the right at the top there is the intestinal markers for permeability. So in this case, compounds like lactate and dianamine oxidase, they are compounds that are meant to stay inside the villi. But if the villi become damaged, these compounds leak into the blood. So when we measure it in the blood, we're looking for a lower value. Thì như vậy là cái đồ thị bên phải là cái đầu tiên là cái chất đánh dấu về cái tính thấm của đường ruột. Thì rõ ràng nếu mà đường ruột cái biểu mô nó càng tốt thì cái tính thấm của các cái chất dinh dưỡng, ví dụ lactate hoặc là DHAO từ trong ruột vào máu nó sẽ thấp. Thì chúng ta rõ ràng thấy là các cái nghiệm thức mà bổ sung cái bột huyết tương này vào trong thức ăn thì nó có cái chỉ số đều thấp hơn so với đối chứng, chứng tỏ là cái nó duy trì cái tính nguyên vẹn của cái đường ruột tốt hơn là so với nghiệm thức không có bổ sung. So at day 14, plasma was able to maintain the villi structure and therefore maintain barrier integrity and reduce permeability. And this was a significant effect at day 14, but there was no difference at day 28. Rồi như vậy thì có thể là chỉ trong cái thời gian ngắn là như chúng ta thấy trong nghiên cứu hồi nãy là có thể là trong 14 ngày là nó đã có cái thể hiện thông qua cái độ dài cũng như mao ruột, cũng như là cái tính thấm của cái đường ruột. Mà nếu chúng ta kéo dài cái thời gian mà bổ sung cái bột huyết tương này vào trong thức ăn thì thậm chí chúng ta sẽ mang lại những cái thành tích cũng như cái hiệu quả cao hơn. The authors also chose some inflammatory markers to measure, and they found that there was a tendency for a reduction in interferon gamma and a significant reduction in TNF alpha, and these are both pro-inflammatory cytokines. So it shows us that when we feed plasma, we reduce inflammation. Ok, thì cái đồ thị dưới đây thì chúng tôi đo cái chất đánh dấu mà chỉ định viêm ở trong cái hội tràng vào ngày thứ 28, là hai cái chỉ tiêu này là INF gamma và INF alpha. Thì cái này nó là một cái chất đánh dấu mà liên quan tới cái sự viêm, cái mức độ viêm của cái hội tràng trên con heo. Thì rõ ràng là thông qua cái việc bổ sung cái bột huyết tương 5% trong 28 ngày thì ở cái nghiệm thức đối chứng thì nó có cái chỉ thị viêm này cao hơn so với cái nghiệm thức là bổ sung bột huyết tương. Điều đó chứng tỏ rằng cái việc bổ sung cái bột huyết tương này vào chúng ta nó làm giúp cho cái đường ruột của con heo nó giảm viêm. Now, I like this next study. It was done to demonstrate the lifelong benefits of using plasma. So in this study, they fed 6% plasma for the first 2 weeks post-weaning. Và trong cái nghiên cứu này thì người ta bổ sung khoảng 6% cái bột huyết tương vào trong cái thức ăn. Thì đây là một cái bảng số liệu, hai cái đồ thị cho chúng ta thấy được cái thành tích của nó. This was a 2x2 factorial design, so with and without plasma, and then with and without 2 vaccinations. Như vậy thì cái thí nghiệm này nó có hai yếu tố là có tiêm kháng sinh và không bổ sung cái bột huyết tương, có tiêm kháng sinh và bổ sung cái bột huyết tương, không có tiêm vaccine và không bổ sung cái bột huyết tương, và không tiêm
vaccine và bổ sung một cái tương. Chúng ta sẽ có 4 nghiệm thức như vậy. And we normally vaccinate piglets during the suckling phase and nursery phases. And the response that the body produces to a vaccination is very dependent on the health status of the animal at the time of vaccination. Thì quý vị biết là chúng ta tiêm cái vaccine ở cái giai đoạn đầu của vòng đời của nó, và cái sức khỏe của con heo nó sẽ quyết định cái đáp ứng của vaccine đó là tốt hay không. So on the left is the mortality data, and you can see that the addition of plasma for 2 weeks only significantly reduced the mortality from weaning to market, independent of vaccination. So plasma had a much more profound effect on reducing mortality in this herd than did the vaccination. Ok, và 2 cái nghiệm thức đầu là đều con heo đều được tiêm vaccine, nhưng mà cái nghiệm thức mà có bổ sung cái bột huyết tương thì chúng ta thấy tỷ lệ chết của nó có 4,37%, trong khi nghiệm thức đối chứng là 11,06%. Thì ở đây chúng tôi muốn nói rằng cho dù con heo mà nó được tiêm cái vaccine đi nữa thì cái việc bổ sung cái bột huyết tương vào trong thức ăn thì nó cũng làm giảm cái tỷ lệ chết một cách rất là đáng kể so với đối chứng. They then followed the pigs through to market, and they looked at the slaughter weights at a given age for the different treatments. And you can see there that there was roughly a 2 kilogram advantage for pigs that received plasma. And this was enhanced through vaccination. So vaccination gave a 2 kilo advantage, and then vaccination with plasma gave an additional approximately 2 kilo advantage. Thì ở đây là ở cái nghiệm thức mà không có tiêm vaccine thì cái việc bổ sung cái bột huyết tương nó cũng có cái tỷ lệ chết thấp hơn nhiều so với cái đối chứng. Và cái đồ thị bên phải là cái khối lượng trung bình của heo vào ngày thứ 145 khi chúng ta kết thúc heo thịt đó, thì ở cái nghiệm thức có bổ sung có tiêm vaccine và bổ sung cái bột huyết tương thì chúng ta là thấy là cái khối lượng cuối của nó lệch với lại cái đối chứng khoảng chừng 2 kg. Và ở cái nghiệm thức mà không tiêm vaccine thì cái việc bổ sung nó cũng diễn ra theo cái quy luật tương tự như vậy. Thì nó đều có cái khối lượng cuối cao hơn so với là không bổ sung. Và rõ ràng là nếu mà chúng ta so cái việc mà bổ sung bột huyết tương ở nghiệm thức mà không có tiêm vaccine và nghiệm thức có tiêm vaccine thì nghiệm thức tiêm vaccine nó vẫn biểu hiện tốt hơn, là nó có cái khối lượng cuối vẫn cao hơn khoảng gần 2 kg so với là cái nghiệm thức mà không có tiêm vaccine. Now, it's really important that we always evaluate the value that we can extract from functional feed products or additives. And you can imagine at the minute with the price of feed, it's really important that we make sure that every dollar we invest, we get a good return on. Thì như vậy là khi chúng ta bổ sung ví dụ như bột huyết tương vào trong cái thức ăn con heo, cũng như chúng ta coi đó là một cái khoản đầu tư vì nó giúp nó làm tăng cái chi phí lên. Nhưng mà cái quan trọng là cái hiệu quả mang lại như thế nào. Thì cái hiệu quả mang lại nó sẽ phụ thuộc rất nhiều vào cái giá heo ở các cái thị trường khác nhau. So here I'm doing some economic analysis to help you see the true value of plasma, and I'm using the data that I showed you in the previous slide. So I'm just comparing the vaccinated control versus vaccinated plasma, and this is because in the commercial setting our pigs are vaccinated. Và đây là cái bảng tôi phân tích cái hiệu quả kinh tế giữa hai cái nghiệm thức là có bổ sung mà cái bột huyết tương hay không bổ sung cái bột huyết tương. Và trong trường hợp này chúng tôi chỉ so sánh cái trường hợp là heo ở hai cái nghiệm thức có hay không bổ sung bột huyết tương đều được tiêm vaccine để phòng bệnh. Now, I did make this table several months ago, so the prices have definitely shifted, but the concept is still the same. Và đối với lại cái nghiệm thức mà không có tiêm vaccine thì cái quy luật nó cũng diễn ra tương tự thôi. So if I was to sell a pig in China or Vietnam, I'm expecting a profit of around $236. And if I was to feed 100 pigs plasma at 6% for 2 weeks, I would have to invest around $75 or for 100 pigs or 75 cents per pig. Và như vậy là nó tùy thuộc vào cái giá heo ở các thị trường quý vị ha. Ví dụ như Trung Quốc, Việt Nam, Philippines, Indo, Thái Lan vân vân. Cái giá heo nó càng cao thì lợi nhuận nó càng lớn. Ví dụ ở đây là ở Trung Quốc, Việt Nam là cái lợi nhuận trên một cái con heo xuất chuồng là lớn nhất. Và ở đây
là tôi so sánh cái bảng này là chúng tôi cho heo con nó ăn cái bột huyết tương sấy phun với cái tỷ lệ 6% trong vòng 2 tuần đầu thôi. And based on the data from the published study, if I could reduce the mortality in that 100 pigs by 6.69 pigs, I would have an extra profit of $1,579, which would give me a return on investment of roughly 21 to 1. Như vậy thì chúng ta thấy khi chúng ta cho ăn 6% bột huyết tương trong 2 tuần đầu thì mỗi con heo nó tiêu thụ khoảng 2,5 kg thức ăn. Thì như vậy là tương đương với một con heo á, là chúng ta cho nó ăn cái bột huyết tương là tương đương với 0,75 đô la Mỹ tăng thêm. Như vậy nếu mà chúng tôi đầu tư cho một đàn heo 100 con thì như vậy là cái số tiền bột huyết tương chúng ta bỏ thêm vào trong thức ăn là 75 đô la. Tuy nhiên là nó cải thiện cái tỷ lệ sống là nó tăng cái tỷ lệ sống là 6,69, chúng ta lấy 11,06 chúng ta trừ 4,37 ở bên trái đây thì nó ra 6,69 con. Và mỗi con heo như vậy, ví dụ như là ở thị trường Trung Quốc và Việt Nam vào cái thời điểm giá heo nó cao thì cái lợi nhuận trên mỗi con heo là 236 đô la. Chúng ta lấy 236 chúng ta nhân cho 6,69 con thì nó sẽ ra một cái giá trị là 1.579 đô. Chúng ta mang lại có lợi 1.579 đô tăng thêm, trong khi chúng ta chỉ đầu tư có 75 đô la Mỹ để chúng ta bổ sung cái bột huyết tương. Như vậy cái tỷ lệ giữa lợi nhuận và cái chi phí là 21:1. Now, I think the reduction from 11 down to 4% mortality is extreme, and I don't think that many commercial farms have a mortality around 11%. So in the second table at the bottom, I've looked at it from a different angle. What change in mortality would I need to get a reasonable ROI of roughly 3 to 1? Và như vậy thì cái việc mà nó lệch nhau với cái tỷ lệ này thì có thể là trong nghiên cứu thôi, chứ trong thực tế có thể là nó thấp hơn. Cho nên cái kịch bản thứ nhì á, là tôi giảm cái sự chênh lệch vì cái tỷ lệ chết giữa cái nghiệm thức mà bổ sung cái bột huyết tương và không bổ sung, có nghĩa là đối chứng xuống, chứ không có cao một con số cao là 6 lệch nhau tới 6,69% như cái trường hợp trên. Thì chúng ta thấy ở dưới này cái kịch bản là cái sự chênh lệch vì cái tỷ lệ chết giữa hai nghiệm thức nó sẽ giảm xuống. And so in China or Vietnam at the minute, I would only need to reduce mortality by 1 pig or 1%, whereas in perhaps the Philippines a few months ago, I would need to reduce mortality by 2% to get the same ROI. Và như vậy cái kịch bản thứ nhì thì tôi ví dụ ở trường hợp Trung Quốc và Việt Nam, thay vì 6,69% chênh lệch thì tôi giảm xuống là chênh lệch 1% thôi, là một con thôi. Và ví dụ như giả định trong cái nghiên cứu ở thị trường Philippines là cái sự chênh lệch giữa có bổ sung bột huyết tương và nghiệm thức đối chứng là tỷ lệ chết nó lệch nhau 2%, là 2 con. But in this model, I'm assuming that there's no other benefit other than change in mortality, and that's not the reality. I'm not accounting for the improvement in slaughter weight or the reduction in medication cost, for example. So my estimate of ROI here is very, very conservative, and in reality, it would be higher. Và như vậy thì trong cái trường hợp này là tôi mới tính riêng cái tỷ lệ sống thôi. Nó lệch nhau một con thì ở đây quý vị thấy là trường hợp này một con là ra 236 đô, trong khi đầu tư 75 đô. Thì như vậy nó lợi nhuận mang lại là tỷ lệ giữa cái lợi nhuận và cái đầu tư là 3,14/1, tương tự như cho các quốc gia khác. Tuy nhiên khi chúng ta bổ sung cái bột huyết tương vào trong thức ăn cho con heo, đặc biệt heo con, thì nó không chỉ mang lại lợi ích về cái việc tăng cường cái tỷ lệ sống của đàn heo không, mà nó còn mang những cái lợi ích về mặt ví dụ như là thành tích tăng trưởng nhanh hơn, hấp thu thức ăn tốt hơn, thì có thể nó làm giảm được cái FCR vân vân. Cho nên cái lợi ích tổng thể của cái việc bổ sung cái bột huyết tương này vào trong thức ăn nó mang lại nó còn lớn hơn những con số mà quý vị thấy trong hai cái bảng này. So when we use plasma, one of the most important aspects is that you use the right amount. And this study done in Thailand where plasma replaced fish meal showed very nicely that you need at least 4% in the first diet to see the response.
And in my personal experience, that's also the threshold. You need 4% or more in the creep feed, and then you halve it roughly in the pre-starter feed. Và như vậy là một cái nghiên cứu trên Thái Lan là chúng tôi sử dụng cái bột huyết tương này để thay thế cho cái bột cá trong cái thức ăn của heo con. Thì trong cái nghiên cứu này chúng tôi sẽ đối chứng là không bổ sung hoặc bổ sung 2, 4 hoặc 6% của bột huyết tương sấy phun từ ngày 7 đến ngày tuổi thứ 31 và kết thúc ở ngày 31, thì chúng tôi thấy rằng là cái nghiệm thức mà bổ sung chỉ có 2% bột huyết tương á, thì nó cái khối lượng cuối nó không có chênh lệch so với cái nghiệm thức đối chứng. Tuy nhiên nếu chúng ta bổ sung 4% và 6% thì chúng ta thấy rõ ràng nó có cái sự chênh lệch tương đối nhiều về cái khối lượng cuối của con heo con so với lại cái nghiệm thức đối chứng. So just some extra comments about the application. So you will get a better response in a younger pig. So if you wean at 21 days, you'll see a bigger response than if you wean at 28 days. Và như vậy thì có một số cái yếu tố khác tôi cũng muốn trao đổi với quý vị, đó là cái tuổi cai sữa. Thì cái tuổi cai sữa ví dụ 21 ngày thì nó càng thể hiện cái thành tích của cái việc bổ sung, cái hiệu quả của việc bổ sung cái bột huyết tương vào trong thức ăn so với lại cái con heo mà nó cai sữa ở cái tuổi lớn hơn, ví dụ như 21 ngày thì nó thể hiện rõ hơn so với là cai sữa vào lúc 28 ngày tuổi. The application period will also influence how big of a benefit you get. So if you have a 4-phase nursery program, I suggest you add plasma to the first 3. And if you have a 3-phase nursery program, I suggest you add plasma to the first 2. Như vậy cái thời gian của việc áp dụng bổ sung cái bột huyết tương này vào trong thức ăn thì nó cũng đóng vai trò rất là quan trọng. Và cái đề nghị của tôi đối với tất cả quý vị là nếu chúng ta áp dụng cái chương trình mà nuôi heo con 4 giai đoạn á, thì chúng ta nên bổ sung cái bột huyết tương cho 3 giai đoạn đầu, 5%, 2,5%, 1%. Và nếu chúng ta áp dụng cái chương trình mà nuôi heo con 3 giai đoạn thì chúng ta nên bổ sung bột huyết tương cho 2 giai đoạn đầu là 5% và 2,5%. The health and the environment of your farm will also influence the magnitude of the response. So if you have poorer sanitation or health issues on the farm, you're likely to see a better response than if you have a high health herd. Và như vậy thì ngoài ra cái môi trường mình nuôi và cái sức khỏe của đàn heo con cũng rất quan trọng. Trong cái điều kiện là các cái trang trại mà vệ sinh kém hoặc là sức khỏe kém thì cái việc bổ sung bột huyết tương này vào trong thức ăn thì nó thể hiện cái thành tích cũng như cái hiệu quả rõ hơn so với heo được nuôi ở những cái trang trại có cái điều kiện vệ sinh tốt cũng như là sức khỏe tốt hơn. The combination of plasma and medication can complicate the response. So there are some situations where antibiotics will partially suppress the quantifiable benefits of plasma. So for example, the appetite. But as I showed in one of the published studies, there is still some benefit of adding plasma in the presence of antibiotics. Thì như vậy là cái việc bổ sung bột huyết tương vào trong thức ăn thì nó có những cái ưu điểm rõ rệt. Tuy nhiên mà khi chúng ta kết hợp nó với việc điều trị, ví dụ sử dụng cái kháng sinh để điều trị bệnh cho heo mà trong thức ăn có bột huyết tương thì cái thể hiện của nó không có được rõ. Ví dụ như nó làm giảm được cái tác dụng của bột huyết tương khi bổ sung vào trong thức ăn con heo. Ví dụ như nó làm giảm cái lượng ăn, có nghĩa là cho con heo nó bệnh mà cho mình xài kháng sinh thì nó cảm giác nó ăn không có ngon miệng, cái lượng thức ăn tiêu thụ nó thấp hơn. Thì đó là cái chỉ thị mà chúng tôi thấy thông qua cái nghiên cứu. Also, what you take out to put the plasma in will influence the magnitude. So if you take out soy to put in the plasma, you'll get a very nice response. If you take out premium fish meal, you'll still get a response, but it won't be as good. And if you take out things like potato protein or very high quality milk powders, the size of the response will also be slightly less. Thì như vậy là cái hiệu quả của cái việc bổ sung cái bột huyết tương này để thay thế những cái nguồn đạm khác trong thức ăn thì nó cũng tùy thuộc vào cái nguồn đạm mà chúng ta dùng thay thế. Thì nếu chúng ta dùng cái bột huyết tương để thay thế cái bã nành trong cái thức ăn của heo con thì cái hiệu quả nó thể hiện rất là rõ, nó chênh lệch rất là nhiều. Còn nếu mà chúng ta dùng bột huyết tương để thay thế bột cá thì cái hiệu quả nó
có thể hiện nhưng mà nó thấp hơn. Và trong trường hợp chúng ta dùng cái bột huyết tương thay thế cho protein từ khoai tây hoặc protein từ sữa như là một cái nguồn cung cấp đạm trong cái thức ăn heo con thì nó vẫn thể hiện cái hiệu quả nhưng mà nó sẽ thấp hơn, tại vì chúng ta sắp từ trái qua phải đây thì cái nguồn protein chúng ta bổ sung vào trong thức ăn chất lượng nó sẽ cao hơn, cho nên cái hiệu quả nó sẽ thấy là nó thấp dần. So in short, plasma is able to provide us with this short-term protection, but it will give us long-term benefits. Now, I won't go over this slide in detail again, but one key point here is that plasma is a very useful tool as we move away from the use of zinc oxide and also away from the use of in-feed antibiotics. It is one of the best tools that we have to help us along that journey. Và như vậy thì chúng ta chỉ cần bổ sung cái bột huyết tương trong một cái thời gian ngắn giai đoạn đầu trong cái vòng đời của con heo, nhưng mà cái lợi ích nó mang lại rất là lâu dài vì nó tăng cường được cái sức khỏe đường ruột. Thì như vậy cái việc bổ sung bột huyết tương vào trong cái thức ăn của heo con nó giúp là ngăn chặn được cái vi khuẩn gây bệnh tiêu chảy, làm cho chúng ta sẽ làm giảm cái việc sử dụng của cái oxit kẽm cũng như giảm cái việc sử dụng cái kháng sinh trong cái việc điều trị cái bệnh tiêu chảy trên heo. So in conclusion, plasma is a very useful tool that we have that we can use to support immature piglets during the weaning transition. But the benefit and the investment that we take with plasma in the nursery will benefit the pig for the life of the pig. Như vậy thì chúng tôi đến cái phần kết luận nói về cái giá trị của việc bổ sung cái protein huyết tương vào trong thức ăn của heo con. Thì khi chúng ta bổ sung cái protein huyết tương vào trong thức ăn heo con thì nó giảm những cái thách thức mà con heo mới cai sữa từ đang bú sữa mẹ mà ra ăn thức ăn bên ngoài phải đương đầu, và rõ ràng là nó giúp cải thiện được cái thành tích ở cái giai đoạn, không những ở giai đoạn heo con mà cái thành tích cả cái vòng đời cho đến khi chúng ta coi như là bán cái con heo thịt ra thị trường. And using nutrition as a tool to manage health and immunity is one of the key parameters in modern pig production as we strive to optimize efficiency. Thì như vậy là trong cái ngành chăn nuôi heo hiện đại của chúng ta thì cái cách tiếp cận về mặt là tăng cường sức khỏe và miễn dịch và quản lý tốt cái sức khỏe cũng như là cái hệ miễn dịch của con heo nuôi là những yếu tố rất là quan trọng để đảm bảo cái sự tối ưu hóa hiệu quả của cái ngành chăn nuôi heo. Plasma protein is safe, it is natural, and it is a tool that we have available to us to support the health, the performance, and the welfare of our animals. Và một lần nữa tôi cũng muốn nhắc lại rằng cái nguồn protein huyết tương là một cái nguyên liệu và một cái công cụ rất là an toàn, tự nhiên mà chúng ta có thể sử dụng để bổ sung vào thức ăn, đặc biệt thức ăn heo con, nhằm cải thiện cái thành tích về mặt sức khỏe, về tăng trưởng cũng như về phúc lợi của con heo nuôi. We have to put a cost on suboptimal performance and a cost on immunity. And if we can do that as producers, then we'll be able to see the clear value of a functional ingredient like plasma. Và như vậy thì trong cái quá trình chúng ta chăn nuôi heo thì chúng ta cần phải tính được cái chi phí về mặt cái thành tích tăng trưởng ảnh hưởng như thế nào, cũng như là cái việc tăng cường cái hệ miễn dịch của con heo nó sẽ ảnh hưởng tới cái chi phí như thế nào. Nếu chúng ta cân nhắc những yếu tố này trong cái quá trình chúng ta nuôi heo, mà nếu nó ở dưới mức tối ưu và cái việc bổ sung những cái nguyên liệu chất phụ gia, ví dụ như là cái bột protein. So thank you very much for listening to my presentation today, and I'm happy to take any questions. Thank you very much, Dr. Megan. So right now, I would like to invite Mr. Ramesh, Dr. Yanbin, and Dr. Tree to open the video. We are going to go into the Q&A session. So the very first question I may ask my colleagues to read in Vietnamese for Dr. Tree, please. Có một câu hỏi từ khán giả là tên là Đạt Dương, có hỏi câu hỏi là vui lòng cho hỏi ASF có xâm nhập thông qua đường hô hấp hay không? Thầy Trí giúp em giải thích cho các diễn giả.
Dạ thầy Trí ạ. Dạ có một cái câu hỏi từ một cái từ người nghe tôi chưa này, nó có vấn đề về connect lại, bây giờ ok chưa? Dạ rồi cô ok rồi. Em đọc cái câu hỏi, có một câu hỏi tiếng Việt nha. Ok. Dạ thì có một anh là tên là Đạt, ảnh có hỏi câu hỏi là vui lòng cho hỏi ASF có xâm nhập thông qua đường hô hấp hay không? Dạ. So that's from Vietnamese question. So I have to translate into English. One participant asked whether the ASF virus can penetrate the body through the nasal or oral way or not. Make sure I understand your question. So can ASF penetrate through the epithelial layers? Is that the question? Can infect the pig through the nasal or the oral route? Yes, if you give a large dose of the virus, it can infect, but it requires a very large dose of the virus. For example, the virus we used in the study, if you inject the virus to the pigs, 10 units will kill a pig in 5 days or in 7 days. But to infect a pig with oral nasal ways or in the feed, it requires a very large dose. Our research suggests it will require more than 10,000 units to infect the pig. More than 10,000 units, actually 100,000. Yeah. Ok. Thì Dr. Yanbin có trả lời cái câu hỏi của anh Đạt là nó tùy theo cái con đường chúng ta đưa vào. Nếu mà chúng ta dùng phương pháp mà chúng ta tiêm trực tiếp vào trong cái cơ thể con heo thì chỉ cần 10 cái đơn vị của con vi khuẩn ASF sống thôi là nó đã gây bệnh và gây chết con heo sau 5 ngày. Tuy nhiên cái đường mũi và cái đường miệng là nó ăn vào, ví dụ như chúng ta đưa vào trong thức ăn thì nó đòi hỏi phải cái số lượng nó lớn hơn nhiều. Ví dụ như chúng ta đưa vào trong thức ăn thì số lượng có thể nó gấp khoảng chừng 10.000 đơn vị, có nghĩa nó có thể gấp 1.000 lần so với cách mà chúng ta tiêm vào cơ thể thì nó mới có khả năng nó xâm nhập vào mà nó gây nhiễm bệnh trên con heo. And just to add a little bit here, if you remember the slide I showed you, in the epithelial layers, you have you have macrophage cells and the dendritic cells. Those are the two types of cells are the host cells for ASF, right? And the dendritic cells, they have, if you remember the picture, they have kind of like their hands picking through the epithelial layers. One of the roles what the dendritic cell does is they're collecting like pathogens or antigens in the gut or in the mucosa, outside layers, get those information into the dendritic cells. So if you give a large dose of ASF virus, it will increase the chance the ASF virus to find those dendritic cells that are picking their hand into their gut, right? It will increase that. So it can infect the pig, but it just need a very large dose to infect the pig. Versus if you have some damage in the epithelial layers, you will just need a very low dose to infect the pig. Và như vậy thì cái việc mà khi mà nó đã nhiễm vào trong cái đường ruột con heo thì cái sức khỏe đường ruột, đặc biệt là cái sức khỏe của cái lớp biểu mô ruột nó rất là quan trọng. Và tôi muốn nhấn mạnh trở lại, nếu mà chúng ta duy trì được cái sức khỏe của cái lớp biểu mô ruột tốt, có nghĩa là nó liên tục, nó không có những cái kẽ hở, thì cho dù nó nhiễm vào đường ruột thông qua thức ăn chẳng hạn thì cũng không có cái kẽ hở nào để cho cái con virus này để nó chui xuyên qua cái lớp tế bào biểu mô để nó xâm nhập vào bên dưới để có thể tấn công vào cái tế bào nhánh cũng như là cái tế bào microphage. Cho nên là cái việc chúng ta duy trì được cái sức khỏe đường ruột nói chung cũng như là cái lớp tế bào biểu mô ruột nó riêng, cho nó liên tục, nó đừng có cái khoảng hở thì như vậy chúng ta sẽ ngăn chặn được cái việc xâm nhập của con virus này vào bên trong. Và khi nó không có tấn công vào
cái là tế bào đại thực bào, nó không xâm nhập vào tế bào đại thực bào và tế bào nhánh nữa, thì như vậy nó không có sinh sôi nảy nở thì nó không có khả năng gây bệnh. All right, I will go to the question through the YouTube first because they don't have the email ID that we can reach now. So the question, Dr. Thủy, it is probably you may help me to translate into Vietnamese for our colleague in Vietnam to understand. To Dr. Yanbin, how about the immunoglobulin from eggs compared to plasma? You have any information to share? Yes, we have compared the hyperimmunized egg product against the plasma and some other product as well in the past. And this paper has been published in Translational Animal Science. I can send you this paper. But in general, on performance side, we see a much better performance with either porcine plasma or bovine plasma compared to hyperimmunized egg product. And that's what generally we see higher feed intake and feed and the gains compared to hyperimmunized egg product. Let me translate. Có một cái câu hỏi bằng tiếng Anh thì tôi cũng xin dịch lại quý vị bằng tiếng Việt. Thì có một cái khán giả hỏi một cái câu là chúng ta biết là trong cái bài trình bày của tiến sĩ Yanbin là trong cái bột huyết tương nó có một cái thành phần rất quan trọng gọi là cái globulin miễn dịch. Thì như vậy là trong huyết tương nó có và trong trứng nó cũng có. Thì khán giả này hỏi câu mà so sánh về cái hiệu quả giữa cái globulin miễn dịch trong các sản phẩm huyết tương cũng như là trong trứng thì nó có như nhau hay không. Và tiến sĩ Yanbin có trả lời là nó không có giống nhau. Cái hiệu quả mang lại khi chúng ta sử dụng cái globulin miễn dịch có trong cái sản phẩm huyết thanh nó cao hơn so với lại có trong trứng. All right, thank you. For next question, maybe to Dr. Megan, about the cost reduction in the feed production. So do you recommend to reduce the use of antibiotics when use this plasma or not? I'm not a vet, but you would have to review why you would put the antibiotics there. And if, for example, they were there as a treatment, that's different to if they're there as a preventative. And also you need to look at, are the antibiotics there for respiratory health or for gastric health? But in general, if they're there for preventative purposes, for the just in case, I've had lots of experience where putting plasma in has made me brave enough to have a go at taking the antibiotics out. And in many cases, it's been quite successful. Thì có một cái câu hỏi khác là khi mà chúng ta bổ sung cái bột huyết tương này vào trong cái thức ăn cho con heo thì có giảm được cái chi phí cũng như là cái lượng kháng sinh mà chúng ta sử dụng hay không. Thì cái câu trả lời của tiến sĩ Megan là gì? Tùy theo chúng ta bổ sung chúng ta đưa kháng sinh vào trong cái cơ thể con heo cũng như qua thức ăn nhằm nhiều cái mục đích khác nhau, là để phòng bệnh hoặc là để trị bệnh, hoặc là có thể là bổ sung cái liều thấp để nó giúp tăng cường cái quá trình hấp thu các cái chất dinh dưỡng trong thức ăn vân vân. Thì theo tôi là cái việc tùy theo cái mục đích. Tuy nhiên là cái mà tôi trình bày ở đây là nó giảm cái chi phí, đây là chủ yếu là giảm cái lượng kháng sinh mà chúng ta dùng để điều trị bệnh. Vì sao? Khi chúng ta sử dụng cái bột huyết tương này vào trong cái thức ăn của con heo thì nó sẽ giúp tăng cường cái sức khỏe của hàng rào bảo vệ, đó là tế bào biểu mô ruột. Như vậy nó sẽ hạn chế cái sự xâm nhập của các cái mầm bệnh, ví dụ ASF virus hoặc là E. coli rồi này kia vân vân, thì có thể nó sẽ hạn chế được các cái bệnh về đường ruột nói chung. Thì như vậy nó sẽ giúp cho chúng ta giảm được cái xác suất mà con heo nó bị nhiễm các cái bệnh có liên quan tới cái sức khỏe đường ruột. Thì như vậy nó giúp chúng ta giảm được cái chi phí mà chúng ta sử dụng kháng sinh để điều trị cho con heo. Come to the last question. I will get Dr. Yanbin to answer. From your research that you present, that it shows that this plasma can help the pig in the early stage that has the ASF infect to recover fast. So it is the question is,
possible? And the next question to that is, how long the plasma gonna take effect after feeding, gonna take effect into the gut health of the pig? The first question, the answer is we don't know, because the research we did really didn't look at, after the infection, you start feeding the plasma, right? The research we did it, we started feeding the plasma before we challenged them. So the answer is no, we don't know. But the general health benefit is like what I shared, and also what Dr. Megan shared on the gut health and even on the respiratory health. It's commonly being observed by feeding plasma in the nursery pigs. Go ahead, Ethan. So, Dr. Yanbin, you have any suggestion how long we need to feed the pig with the plasma so that it can improve the performance as well as it make more protection? So generally, from the ASF. Well, I can share you. One of the study we did in Spain as well. We looked at the feeding plasma at about 6% for about 2 weeks. In that particular research, we saw only feeding them for those 2 weeks. We saw even in the finisher phase, we see reduce the mortality by feeding plasma. So I guess my answer is even the little bit of investment you are putting on into your nursery diet, probably phase 1 or phase 2 diet, whether that's 2 weeks or 3 weeks, and it has a long-term impact on their health. So it's and we have the data to prove that. So I guess that's the different areas have different feed program. In the US, they have a different feed budget. So the lawns people are feeding generally are different among the regions. But in the Southeast Asian region, what I typically see is what Dr. Megan suggested, putting them at least into your first 2 diet or even first 3 diets. Because the health challenge in your area are much greater, for example, than probably in the US. Thì như vậy có một cái câu hỏi là bây giờ cái thời gian mà chúng ta cho con heo con nó ăn cái thức ăn có bổ sung cái bột huyết tương là bao lâu, và cũng như cái tỷ lệ bổ sung như thế nào thì cho nó phù hợp để nó giúp cho con heo nó tăng cường cái sức đề kháng, tăng được cái khả năng kháng bệnh cũng như giảm cái sự lây nhiễm của cái virus ASF. Thì tiến sĩ Yanbin có trả lời thì cũng có, ví dụ như một cái công trình nghiên cứu ở Tây Ban Nha là bổ sung 6% của cái bột huyết tương này vào trong thức ăn cho con heo con và cho ăn trong 2 tuần, thì rõ ràng nó làm giảm cái tỷ lệ bị nhiễm bệnh ASF này. Và rõ ràng thì tiến sĩ Yanbin cũng có đề cập tới cái bài trình bày của tiến sĩ Megan, có nghĩa là trong cái đề nghị của tiến sĩ Megan, có nghĩa là nếu mà chúng ta nuôi con heo con là trong 4 giai đoạn thì chúng ta nên bổ sung cái bột huyết tương ở 3 giai đoạn đầu với cái tỷ lệ là 5%, sau đó giảm xuống 2,5% và 1%. Còn nếu với những cái trang trại nào mà chúng ta áp dụng cái mô hình mà nuôi con heo con 3 giai đoạn thì chúng ta nên bổ sung cái bột huyết tương vào 2 giai đoạn đầu với cái tỷ lệ là 5% và 2%. Như vậy là về cái thời gian cho ăn thì chúng ta cố gắng là tốt nhất nên cho con heo nó ăn cái thức ăn có bổ sung bột huyết tương là 2 tuần trở lên thì nó sẽ tăng được cái hiệu quả để phòng bệnh. So thank you very much, Dr. Megan, Dr. Yanbin. So now to summarize everything on how to contact APC, how to reach technical information of APC, I would like to invite Mr. Ramesh to have a closing session on this. Please, Ramesh. Ms. Rose, I think most of the people who have asked for the presentations, we have shared it by email. Either myself or Vatvarat has sent it in the last 30 minutes to 1 hour. So if anybody would like to follow up further, we can do that. In the last slide of my presentation, I had given the contact details of our distributors like APC Vietnam or Nam Hao is available. At any point, if you are not able to reach them or if you want to contact, please feel free to contact us. We will be able to guide you.
We thank you for your attention and time. I know that it took slightly longer time than we expected. Like translation usually takes it. And we would like to sincerely thank Dr. Tree for your time and for your effort in terms of communicating the right message. The technical information is not easy to communicate, but your practical wisdom and experience has helped here. But so thank you everyone, Dr. Megan, Dr. Yanbin, and also Informa in terms of organizing this platform. Và anh Ramesh là giám đốc về mặt kinh doanh và marketing của công ty APC cho khu vực châu Á Thái Bình Dương, thì cũng có cái kết luận là đối với một số khán giả mà cần cái bài trình bày thì liên hệ với công ty sẽ gửi qua cái địa chỉ email cho quý vị. Và trong những các vị đại biểu nào tham dự cái hội thảo online hôm nay mà muốn cái thông tin về cái nhà cung cấp, ví dụ như là ở cái slide cuối cùng trong cái bài trình bày của anh Ramesh á, anh có nêu cái địa chỉ cũng như là cái số liên lạc của hai cái công ty là đại diện công ty APC cũng như là cái công ty phân phối là công ty Nam Hoa. Thì cả hai cái công ty này đều là tọa lạc ở thành phố Hồ Chí Minh và có cái số điện thoại, thì quý vị có thể là liên lạc cũng như là coi như là gửi email cho đại diện hai công ty này. Thì ngoài ra thì ở cái slide cuối cùng thì anh Ramesh nãy anh cũng có cung cấp cái địa chỉ email cũng như cái số điện thoại của anh Watvarat. Anh Watvarat là cũng đại diện ở khu vực châu Á Thái Bình Dương về mặt kỹ thuật, thì anh có thể là cung cấp các cái thông tin, ví dụ như cái bài trình bày cũng như là các cái nghiên cứu cho quý vị có thể là qua email. Thì quý vị có cần những cái gì hơn nữa thì quý vị vui lòng mà liên lạc với chúng tôi sẽ cố gắng đáp ứng cái yêu cầu của quý vị. All right. I would like to thank you, Professor Dr. Tree, for today's translation. Thank you to Mr. Ramesh, Dr. Yanbin, Dr. Megan to bring a very fruitful, useful webinar on the plasma to improve the swine health. So thank you very much, and apologize for any technical issue happening during these hours. We will keep in touch with you guys for more and more webinar by APC. Cảm ơn. Okay, bye bye. See you again. See you. Thank you. Bye bye.